who great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tạng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhất thiết chúng sanh, tuyên chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát từ ly khổ đắc lạc, tất chư vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đan Thô Sư Chia Đô Ye Ơ La Hở Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tác Đắc Tha Tô Già Đa Gia A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons, is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jian an zao yu, wo jin jian wen de shou zhi, yuan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amito Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Tiên Hóa, quý sư cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, sư phụ sang人,各位比丘尼, 各位善知识, Amito Phật. Welcome everyone to the Earth Store Bodhisattva. Today is the June 11, 2011, in Rosemead, California. We're lecturing on the Earth Store Sutra. We're trying to wrap it up. How many more slides do we have? We have 40 more slides. Usually, 2 years ago, we go through 40 slides every day, every weekend. Every 2 hours. Now it's like we go 2, 3, or 4. We talking about the benefits of the 28 benefits of reading the sutra here, Earth Store Sutra. Bàn về 28 cái lợi ích của Kinh Địa Tạng này. I finished the first pass of the Earth Store Sutra. And Tex has been helping me review it a little bit. We, in the process of translating that into Vietnamese, it might take a bit longer because the translation we have to be done by some nuns and some lay person as well, who is very good. And I will certify it so that we have a version that is of value. Of higher value than before. Thì đang soạn cái kinh này, tiếng Anh soạn một phần rồi, đang sửa lại tiếng Anh. Còn tiếng Việt đang nhờ sư cô, mấy sư cô với là một cái người cư sĩ dịch lại cái kinh, rồi tôi sẽ chứng nhận cái kinh này để mình có một cái bản kinh Địa Tạng mà nó có giá trị hơn là lúc trước. Okay.
the emphasis we emphasize the samadhi power because it all boils down to if you have samadhi, then you have the wisdom to be able to understand the Buddhist teaching a little bit deeper than the person who had a lower level of samadhi. Chúng tôi chuyên muốn chú trọng cái định lực, tại vì định lực càng cao thì còn có thể thâm nhập được cái kinh tạng sâu hơn một tí. Thành mình cống hiến cái Phật pháp bằng cách là mình thâm nhập cái kinh tạng. Okay. The seventh benefit, they will not encounter disaster of fire and water. Lợi ích thứ 7 là không ly thủy hỏa tai. That is, when you recite the sutra, you recite the sutra on a regular basis, you will be able to be free from these external obstructions. Nếu quý vị tụng cái kinh này đều thì quý vị có tạo cái nhân. What happened now? As soon as Danny comes, I have all kinds of visual, incredible visual visions. Is it blank now? Yeah. It's like you know. Wow, this is amazing. I would call this a response from. This is fascinating. The screen just blanks out. This is so unreal. It is so ethereal. It's so fascinating. Sư cô tỉnh lại chưa? Thấy không? Bây giờ nó biến mất. Ngồi xuống một cái là nó biến hết tất cả. Okay, I think either computer died or something. Huh? It died. Huh? It's all white. Okay, so yours. Okay. For example, as of yesterday, as of this the last couple of weeks in Arizona, there is a wildfire. It's out of control. It's been like that for weeks now, and they expect this to continue for at least 2 more weeks. It's the biggest fire in Arizona history, I guess. And I think that's because not many people in Arizona recite this Earth Store Sutra. I think it's back now. Thank you. How about not a single one? Not a single one. Probably. This is why we need to spread the sutra. We need to prepare the sutra and send it to Arizona so that people can read it. Because I'm sure there's some Vietnamese there who would not mind reading this sutra. Can't we help them in Arizona somehow? Of course we can, but it's too little, too late. When you help, you have to realize the timing is of the essence. The longer you wait, the more expensive it is to help. It's easier to help before it happens. For example, you recite the sutra and cultivate this Dharma door here, then you're planting the seeds to avoid these things. So it's much easier to help. You wait until halfway now, they burn so much, now you want to help. It's a lot more expensive to mobilize, to counter all these armies who are burning everywhere. It's a lot of work. It's not that easy. So the longer it is, the more expensive the price of help. That's what people don't realize. You want to help, you help beforehand. Much easier, much more effective. Có người hỏi là như bên cái địa bàn Arizona nó cháy như vậy, giúp được không? Nó đương nhiên giúp được chứ. Nhưng càng ngày càng đợi lâu như vậy thì cái giá phải trả, cái sự giúp đỡ mình nó càng ngày nó càng cao. Muốn giúp phải giúp nó trước thì nó nhẹ. Chẳng hạn như đánh giặc cũng vậy,
đợi lúc mà nó bắn phi đạn với máy bay với xe tăng nó bắn tùm lum tà la rồi chạy vào mà cứu họ thì nó khổ dễ sợ lắm. Còn trước khi mà nó xảy ra chiến tranh mình cứu nó dễ hơn. Nó càng ngày nó càng nặng. So the price tag become higher and higher. These are considered to be external obstructions. Những cái hỏa tai này là nó ngoài tới. They come from the outside, they're quite manageable. Cái mà từ ngoài nó tới nó còn dễ. The worst part is when it's inside of you. Cái mà khó nhất ở trong mình đó. Why is that? Can't see them. Khi nó ở trong mình rồi đó, khó thấy lắm. You cannot see them, you cannot beat them. Không thấy nó được á, bắn nó không được. The biggest problem you have is yourself, not from the outside. Cái khó nhất quý vị có là trong mình. You see, Mahayana, we're not afraid of anything. Trong cái đại thừa mình không có sợ gì hết đó. Okay? Why? Because we have the weaponry to deal with any sort of opposition. Tại chúng tôi cái đại thừa đó có những cái pháp, có những cái vũ khí mà có thể chống đối lại tất cả những cái chướng ngại. Okay? However, there's an antidote to our weaponry. Họ đều có một cái mà nó khắc được cái vũ khí chúng tôi. You're the only obstruction to our weaponry. Chứ vì là người duy nhất có thể cản trở lại chúng tôi thôi. Why is that? If you tell us, leave me alone, we have no choice. Tại vì cái gì nói là để yên thân tôi, đừng có đụng tôi, không ai đụng cái gì được hết. You see, the non-Mahayana people will say, I'm going to overwhelm you because it's my choice. Okay? Because I'm stronger than you, therefore I rule over you. Mahayana just the opposite. Because we're stronger, therefore we need to respect you more. Bên ngoài đạo thì nói tôi có đủ sức mạnh, tôi có đủ sự vũ khí, thì tôi muốn làm gì thì tùy theo cái ý của tôi. Ok? Tôi tu mục tiêu của tôi như vậy, tôi tu để mà tôi làm theo cái ý của tôi. Còn với đại thừa là tôi tu mạnh lên để tôi phải làm theo ý quý vị, chứ không phải làm theo ý của tôi. Bởi vì chúng tôi mới mạnh hơn. This is why we're stronger. We're stronger because we accord with your wishes, not with our wishes. There's a difference in subtlety that makes the Dharma different. The Dharma practice is different. Cái pháp nó tu nó khác nhau chỗ đó. Yeah. Any questions? Ai thắc mắc gì không? So it's very easy for your enemies to hide from us. Ta nên những cái người địch thủ quý vị á rất dễ trốn quý vị. All they have to do is go in the corners of your mind where you say, don't look at here. I don't want you to look at in this area. They're safe there. There's nothing we can do. Thành ra những người địch thủ quý vị họ muốn trốn chúng tôi nó dễ lắm, chỉ vào cái tâm cái chỗ quý vị mà quý vị nói là đừng có tới chỗ này không phải cái chỗ của thầy, cái này chỗ riêng tư của tôi, không được vào, không ai vào được hết đó. Okay, this is where this is like the Pakistanis who are harboring or the Al-Qaeda fighters, and the Americans so stupid. They put all their armies to Afghanistan and beat them up, and then they don't realize that all the bases are in Pakistan, not in Afghanistan. They're untouchable. Yes. Anywhere where you say this is my private space, okay, I do not want you to know, no one's going to go there and invade you. This is Mahayana's weakness. So
whatever you decide, it doesn't matter what you call it. I don't want to call it anything, okay, because I don't want to help you understand better. It's bad enough as it is. I don't want to expose. I don't want. I want you to understand where they can hide more effectively. I'm just saying that in general, if you say that this is what people don't realize, if you say that this is my private life, this is off limits to you, we are not allowed to go in. We will not go in. We cannot send in the SEAL team number 6. We can't. Unlike Obama, okay? There's something called territorial rights in Mahayana. It's very important to us. So even you cannot use your spiritual power? Can't. We can obliterate everything, but then I cannot sleep at night. Thì nó bên đại thừa nó khác cái thế gian pháp vậy đó. Thế gian pháp là mình nói mình có quyền đi đâu mà tùy hỷ mình đi. Còn bên đại thừa nói quý vị mà nói là cái chỗ này chỗ của tôi, thầy có quyền vào, thầy không có quyền vào. Tôi có người hỏi là như vậy là thầy có quyền đem tụi Navy SEAL team số 6 tới không? Đem được chứ. Tới nó bắn cũng giết hết á, nó cũng giết Obama, Bin Laden giết hết á. Đều không làm chuyện đó. Không làm chuyện đó. Okay. Những cái gì riêng tư, đời riêng tư quý vị không ai đụng quý vị đâu. Thành tụi nó núp mấy chỗ đó được. Cũng phải là mình tới cũng được, mà tại vì quý vị cho phép nó ở đó. See what happens. You see, the territorial rights is very important concept. Okay? Thành ra mỗi người có một cái lĩnh vực riêng, không ai quyền xâm phạm. Thành chính vì những cái chỗ đó trên chỗ mình không muốn người khác biết á, nó mới núp được. And this is the secret. This is your secret life. That's where your enemies are hiding and causing you problems. Just like the Americans, they know that the Pakistanis are harboring their enemies. So they're compromising. They're worried about the nuclear armament. That's the biggest problem they have. So they're willing to live with that and bribe the Pakistanis at the same time. Okay? And allow them to harbor the enemies as well, because that's a smaller evil. It's a lesser evil. They worry about the nuclear arsenal of the Pakistanis. That's what the biggest problem they have. They're not worried about the Al-Qaeda. Al-Qaeda is small time. Okay? So, as long as the Pakistani will have their nuclear arsenal, there's nothing the Americans can do. Nothing. They do it as they please. They keep bribing them and give them money from the top to the bottom. Bribe them. Because it is cheaper than dealing with the nuclear detonation. And that's the problem you have. That's the problem you have, is that consciously, if you allow your enemies, if you allow secret places in your mind where you want no one else to know, that's where your enemies are hiding. That's where they're gathering strength. Thành sự thật là vậy. Quý vị mà có cái bí mật nhiều chừng nào thì những cái chỗ đó là chỗ mà những cái địch thủ quý vị nó đang núp, nó đang tụ tập lại để nó hành hạ mình. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? So with this, if you maintain the sutra, you recite the sutra, you fall into the water, you won't get drowned. You enter the fire, you won't get burned. Nếu quý vị trì kinh này thì rớt vào nước thì không bị chết đuối, vào lửa thì không bị cháy. Okay.
You fall into the seas, you maybe reach a shallow place, or maybe you'll be rescued all of a sudden when you're endangered by fire. In the Shastra, it says that if you worship Earth Store Bodhisattva, even the three great calamities will also be prevented. Trong luận cũng có nói rằng nếu như cái vị mà sùng tín ngài Địa Tạng Bồ Tát thì ngay cái tam tai đó nó cũng được tránh luôn được nữa. What the three calamities are at the end of near the end of our world. Cái tam tai nghĩa là sao? Lúc mà cái thế gian mình nó sắp bị hủy diệt. It's quite a ways yet. You don't have to worry about it. Còn lâu lắm, quý vị khỏi lo. Most likely not during your lifetime. Chắc chắn là không phải trong cuộc đời quý vị đâu. Or your children, hoặc là con quý vị. Okay? So we safe, two generations are still safe. Hai cái thế hệ sau nó vẫn còn, thế hệ này với thế hệ sau vẫn còn an toàn. But towards the end of our world, khi mà cái thế giới chúng ta nó sắp bị hủy diệt rồi, there are three calamities that would kill everyone. Thì trong cái thời gian đó thì có ba cái tai nó hiện ra, nó giết hết tất cả cái chúng sanh. Okay. If you think it's bad right now, what you experience is bad. Nếu quý vị nghĩ bây giờ quý vị khổ, thì quý vị chưa biết khổ là gì. You don't know what it's like yet when the three calamities are right. The first one is the fire. Cái tai họa đầu tiên ấy là hỏa tai. Meaning right now we have one sun. During that time, it's a 7 or a 10. Danny, is a 7 or 10 suns appear in the sky? It's 7? I remember vaguely 7. But I don't know why the sun pops in now. Thì lúc đó có 7 cái mặt trời nó hiện ra trong không trung. Imagine how hot it is right now for with one sun. Hiện bây giờ một mặt trời không nó nóng như vậy rồi. Today we have a cloud cover, so it's kind of cool. Without the sun, under the sun it's pretty hot. You have 7 suns like that. Mặt trời nó một mặt trời không nó nóng như vậy rồi. Vì tương tự 7 cái mặt trời nó hiện ra cùng lúc. It burns everything up. Đốt hết tất cả. Everything is on fire. Up to the first dhyana heaven. Tất cả đều bị đốt cháy rùi cho tới cái sơ thiền luôn. Okay? And because of that, all living beings die. Tất cả những cái chúng sanh cho tới từ cái mặt đất này cho tới sơ thiền để chết ấy. Okay? Imagine yourself in an oven. Put yourself in an oven until you die. Quý vị tưởng tượng quý vị bị để vào trong lò để được đốt cho đến khi quý vị chết luôn. It's not very comfortable. Okay? And then after that, the living beings come back. Okay? Sau đó chúng sanh bắt đầu sinh sôi nảy nở lại. And then later on, there is another calamity called the water calamity. Sau đó có một cái thủy tai. The water rises. Nước nó dâng lên. Water everywhere. Nước nó ngập hết tất cả. Up to the second dhyana heaven. Ngập tuốt tới cái nhị thiền luôn. Cái tầng trời nhị thiền luôn. So everything is underwater, everyone died. Everyone drowns. Thì cái thủy tai là nước nó ngập hết tất cả, ai cũng bị chết đuối. Okay, and finally, and then the system regenerates, and finally, the final calamity is the wind calamity. Wind calamity. Thì sau cái tai họa thứ ba là cái phong thai.
Phong tai là gió nó thổi. The wind blows everything and destroys everything. Cái gió nó thổi, nó phá tan hết tất cả. Up to the third dhyana heaven, cho tới tuốt cái tam thiền luôn. Tầng trời tam thiền luôn. Tất cả cái tầng trời tam thiền cho tới tuốt cái quả đất này đều bị tiêu diệt hết. So the third dhyana heaven down to the earth, down to the four continents, they're all destroyed. Okay? So if we worship Earth Store Bodhisattva, these three calamities will be prevented. Thành nhờ cái chủng tử mà mình tôn thờ ngài Địa Tạng Bồ Tát đó, thì ba cái tai này nó được chuyển hóa, được diệt trừ. Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Tam thiền nó cao hơn. Tam thiền là vào trong cái sắc giới rồi. Trong không trung vẫn còn trên cái sơ thiền, nhị thiền, tam thiền vẫn còn trong không trung, tứ thiền còn không trung. Okay. She asked the third dhyana, where is it? I said it's still in space. It belongs to the form realm, and therefore it's still in space. You can physically it's there. Ở trong không trung, it's suspended in space, suspended by the wind wheel. Được cái phong luân nó dừng, nó nâng lên. Yes. Any other questions? Okay. Yes. Is it that the idea that all world systems will decay in that exact fashion? Not necessarily, or it depends on the world system, or each world system, each Buddha land will go through a cycle of formation to change to dwelling to hoài cung, the formation to dwelling to deterioration and to emptiness. Mỗi cái thế giới này mà quý vị mình sinh ra đó, nó có 4 cái thời kỳ thành, thời kỳ trụ, thời kỳ hoại và thời kỳ không. And then it forms again, so it cycles through. Okay? Một thời là 20 triệu kiếp, đúng. Một trung kiếp. So the time span is one great kalpa. One Buddha land lasts only one great kalpa, and then it cycles through. Một cái Phật độ nó chỉ sống một cái thế giới sống khoảng một đại kiếp thôi. Trụ một đại kiếp. Okay. So worlds in our universe, worlds through those phases, go through those phases. Trong cái thế giới chúng ta, vũ trụ chúng ta, mỗi cái thế giới nó có những cái chu kỳ như vậy đó, nó đang qua những cái chu kỳ khác nhau. Okay, yes. Kalpa là chế, ta chế. Kalpa, aeon, same thing. Okay. But that's the general structure of the worlds. But the Pure Land is slightly different. Rồi cái tịnh độ thì nó khác. Okay, this is we're talking about the typical configuration on the Buddha land. When you go to the Pure Land, like Amitabha's Pure Land, it lasts a lot longer. Ngược lại, cái tịnh độ ngài A Di Đà Phật thì nó lâu hơn nhiều. You don't have to worry about it because you will not become a Buddha in one kalpa. Tại sao như vậy? Tại vì quý vị mà sống một kiếp á, một đại kiếp á, chưa thành Phật kiếp đâu. It takes a lot longer than that to become a Buddha. Muốn tu thành Phật phải cần hơn một đại kiếp tu mới kịp.
Thành ra bên tịnh độ của ngài A Di Đà Phật là phải sống thiệt lâu, thiệt là lâu, dễ sợ lắm. Mình mới đủ thì giờ mới thành Phật kịp. So what happened in Amitabha's Pure Land? The world there lasts like forever. That's why all of us has a chance to become a Buddha. Even the lowest level cultivator still has a chance to become a Buddha before it comes to an end. Tại là những người mà sống bên ngài Tây Phương Cực Lạc vẫn có nhiều người vẫn có cơ hội để mà thành Phật. Thành ra cái mạng sống thọ mạng nó rất là dài, rất là lâu, nó vô tận, kể như vô tận. Thành sướng lắm, mình qua đây mình sướng lắm. See, here lifespan is about 60 years, 80 years, and we go through changes. Over there, you live forever. You live, you young forever. Bên kia là mình sống lâu dài, mà bây giờ mình cũng trẻ. Không biết già là gì. We don't know what old age is like. Isn't that cool? Okay. Ai thắc mắc gì không? Including Chinese quarter, nhất là trong cái phố tàu đó, sống cũng lâu như thường. Yeah, okay. Phố tàu sống lâu lắm. Tại người tàu không có già. Người già không có già. Không, phố tàu bên cõi A Di Đà Phật á, cõi cực độ đó, có phố tàu. Tại tôi thích tôi tạo phố tàu. I said, why do you discriminate? I said, because I like the Chinese quarters. So, Chinese quarters, French quarters, Japanese quarters. We have everything. Very cultural place. You think I'm kidding? If you like it, that's what you're going to have. Bên kia là mình tùy hỷ, mình muốn gì mình có đấy. If you have a pension like I do for Vietnamese things, it's a Vietnamese quarters. When the way she likes it, I will send her to Chinese quarters. Sao? Được chứ. Thì tại vì người Tàu ta sống lâu hơn người Việt Nam một tí. Cô cứ nghĩ bây giờ một ức kiếp, rồi xong một cộng với một kiếp nữa, nó khác nhau bao nhiêu? Khác nhau bao nhiêu hết. Giống như bây giờ tôi có 10 đồng mà cô nói 10 đồng với 1 xu, nó cũng giống nhau. Thế nó khác bao nhiêu hết. She has no clues about math. That's why I can't speak math to her. These old Vietnamese nuns. Okay. Sao? Okay. Đúng rồi. Okay. You're right. Thôi, gửi cô tới phố Việt Nam vậy. So I sent her to Vietnamese quarter. Is that? Gửi phố Việt Nam được không? Cô muốn gửi Việt Nam hay là gửi phố Tàu? Không gửi nơi nào hết đó. Gửi Mỹ hả? Tụi nó tới đó lui để mấy ông khác bắt chước không được. Chứ mình nói người ta bắt chước đó. Họ tưởng nó mình nói thiệt. Chứ mình nói thiệt người ta bắt chước, người ta con gì đó thiệt nữa đó. She keeps on arguing with things, Vietnamese, Chinese, Japanese, I don't care. I said, why you keep on backtracking your words? I backtrack my words because then people cannot imitate me. You see, they listen to the MP3 file, they think they know everything, so they repeat the same exact thing, and then a month later I say the exact opposite. I say, now I send you to French quarters because I like the French better. You missed this morning's lecture because we talked, and then I asked
how come my master doesn't mention the fact he sends people to the Pure Land? His pupils doesn't mention that fact. How come I keep on bringing it up? No one, does anyone ever wonder why I would talk about it when my master doesn't, or his pupils do not? And no one raised the question. They raised their hands. So I said, so finally I said, since no one dare ask me because you're too polite, you're so afraid you're going to offend me, and therefore I get pissed off. I don't send you to the Pure Land. I know you're a bunch of chickens. So I'm going to help you ask a question. How come my master doesn't talk about it and I talk about it? So the question I had the answer I give him is that because then I'm raising the stakes, because we bring you out the Pure Land Dharma door. People have been talking about Pure Land Dharma door as if they know what they're talking about. They don't know what they're talking about at all. So there's these people who are now when I started making claims that we send people to the Pure Land, at the same time I remind people that if it's not true, I go to the hells. I be on the first class ticket to the hells. And that's not the case. And if other people imitate me, I can assure them that if it's not the case, they go to the hells themselves. It's not worth a few $100s you give me. Okay? So I'm raising the stakes. So that we can spot these phonies. Because the people who dare talk about it, they're all phonies. You can spot them very quickly. I dare them to talk about it. I talk about it because I'm prepared to go to the hells if it's not true. Okay? It's cultivation. It's not about talking. There's some who only talk, who say nice and sweet words to you so that you get your money, get your adoration. Okay? There are lots of them. And they are spreading this kind of Pure Land that is only their imagination. They don't know what they're talking about. So as we talk more and more about the Pure Land Dharma door, they can hear the same thing. They can read the same books that we publish. They can claim they have the same knowledge, except for one. They can't send people to the Pure Land. They can't. I dare them to talk about it. Because people ask. You see, the Buddhist disciples are they're very tough. They go and ask all the monks and nuns. They don't just ask one question. They ask 10 questions, 100 questions, 1,000 questions. They don't stop asking. You can lie for so long. Better cultivate before you talk. That's my message. Nói tu đi, đừng có nói tầm bậy mà ráng mà chịu. All right, where are we? Yes, you had a question. I distracted your question. You see, I have a lot of tricks. Yes. Yes. There's nothing wrong with saying that you don't know. Even if you don't know, you are able to help a lot already. That is constructive. I respect a lot of these Pure Land people who stay away from this topic of rebirth and so on. Okay? And they dance around it, that's fine.
But now there are more people who are coming out making these claims that, these people has been reborn to the Western Bliss Pure Land without any clues. They have no clues what they're talking about. They're destroying the Pure Land Dharma door. And we are starting the Pure Land Mahayana. I'm going to stand for it. I'm going to put the pressure on them. Yes, it's not like I charge. I tell you, pay me $1 million or $10 million. I send you the Pure Land. I only have to do it once, and I retire. Find one sucker. Yes. Well, we've had a tradition in America since the '60s, maybe for a lot longer than that, of the gurus, right? The American gurus. It really came in from India in the '60s, and it really started this whole trip about the great teachers. Yeah. And virtually every one of them is a fraud. Everybody is a fraud. No, it's not fair. It's not fair. No, they are helpful. They help bring perspectives about life that was available to the West. The West is too materialistic. The West was used to be so hooked on drugs. That's what got us started on this, is drugs. Right, and some of them use drugs to help them, but there's some of them who are bona fide cultivators, okay, and they're helpful. They're helpful in to point out to the West, for example, that if you meditate, you cross your legs, you get some real benefits right away. You don't need drugs. That is real. You need to recognize that, because it takes those first wave of people who decided to meditate, for meditation to come to this country. So those people served the purpose. They paved the way for Zen. They paved the way for Chan. They paved the way for Hinayana meditation. Okay? Because the nature of the learning of knowledge is that you have to keep on improving on that. So the gurus, Indian gurus came, they brought the meditation skills, and then the Zen people came, and then Hinayana people came, and now the world is discovering that Mahayana Chan is far superior to Hinayana meditation. The world is discovering? Yes. Because it takes people like Master Hsuan Hua's disciples who cultivated it and who accomplished it for it to be factual. You don't talk about it. We do. Okay? People talk about it because they don't know what they're talking about it. When you know, you don't talk about it anymore. You do. Okay? Any other questions? I don't know why I explain in English. I'm not sure it's that significant in Vietnamese. Yes? 1455. They will not have difficulties with thieves or armed robbers. They will be respected by all who see them. Number 10. They will be aided by ghosts and spirits. 11. Women will be reborn as men. 12. If born as women, they will be daughters of kings and ministers. 13. They will be upright and have handsome appearances. 14. They will often be born in the heavens. You want to do the Chinese, Jimmy, or not? And what he's doing in Chinese, I'm going to tell you, I have my private fund with Master Hsuan Hua's disciples, because some of his Vietnamese disciples have started talking about Pure Land Dharma door now, because we're starting to make waves in Pure Land Dharma doors. I want to see how far these guys will go.
Nói thì vui chứ quý vị là mình bắt đầu mình nói hòn cái pháp tịnh độ này thì bắt đầu mấy đệ tử ngài Tiên Hóa cũng bắt đầu nói là bây giờ tôi cũng truyền pháp tịnh độ, cũng hẳn cái pháp tịnh độ này. Trước khi mình tới pháp tịnh độ này không ai cũng nói chuyện thiền rồi không ai làm nói tịnh độ hết. See, before we started, all his master Shrima disciples saying, I teach Chan, this is the superior Dharma door. I'm the low level, tôi là tịnh độ tôi thấp, I don't dare teach Chan, tôi chỉ dạy tịnh độ thôi, tôi không có đủ khả năng dạy thiền, tôi dạy tịnh độ. So I said, my level is too low, so I want to teach Pure Land. I don't dare teach Chan. Now they're switching to Pure Land themselves. That's why I'm raising my stakes. I say, how far are you going to make? Are you willing to go with these claims? Yes. You invited some of them here, or they just? They're all welcome. We have an open door. We welcome everyone who wants to speak the Dharma, and I dare them to come up here for you to ask questions. I remember Heng Shuo used to come to Long Beach Monastery. When he first started, Heng Shuo is kind of funny. He would lecture for an hour and 20 minutes, an hour and a half. It's scheduled time. He would lecture for an hour and 20 minutes, and he says, I have 10 minutes. Well, let's leave it open for questions. Let me make sure I translate into 3 languages, Vietnamese, Chinese, and English. So now we have 3.5 minutes. And ask quickly, okay? Now it leaves you about 9 minutes because with a preface. So we use to restrict the kind of questions. And so when he came to Long Beach Monastery, the same thing happened. He lectured for an hour and a half, 20 minutes. Then he said, okay, we have 10 minutes to ask questions. And as soon as he said that, like 20 hands were raised, waiting for him. That's how the Vietnamese are. They are tough. Man, you don't want to give them an opening. They mean people. Tôi nhớ hồi trước lúc mà ngài Tiên Hóa qua đời thì thầy Hằng Thật thầy đi đại đệ tử thầy đi giảng pháp. Lần đi giảng pháp như vậy thì thầy giảng 1 tiếng rưỡi, thì 1 tiếng 20 phút là nói pháp thôi, nói giảng trong kinh ra thôi. Xong còn 10 phút thì nói là bây giờ mình còn 10 phút mình hỏi vấn đáp, thì có ai có thắc mắc gì không? Mà phải dịch 3 thứ tiếng, tiếng Việt, tiếng Nam, tiếng Việt Nam với tiếng Tàu với tiếng Anh. Xong rồi nó luôn tới còn có 10 phút, còn có 9 phút xong rồi nói qua loa thôi, hỏi một câu là hết rồi, hết thời giờ ngay lập tức. Nhiều khi hỏi một câu trả lời không kịp nữa. Thành cái thời giờ nó eo hẹp dễ sợ. Thành khi mà lúc mà thầy Hằng Trường mà bắt đầu giảng kinh ở chùa Long Beach thì mời thầy Hằng Thật tới, thì thầy cũng giảng 1 tiếng rưỡi, tiếng 20 phút, xong 10 phút thì bây giờ có 10 phút mình trả lời là lợi, tại vì mình có 2 thứ tiếng này, tiếng Tàu với tiếng Việt Nam thôi, không có tiếng Anh nữa. Thì ông nói một cái là 20 tay giơ ngay lập tức, ngồi tới đợi cái tiếng nó. Mấy người Việt Nam ở đây cái xứ này dữ vậy sợ. Cho hỏi nó hỏi chết đó. Thành tôi nói người nào mà ông nào ông hỏi là có mời mấy người thầy khác tới, tôi mời hết chứ, ai dám tới đây ngồi để mấy thầy mấy ông hỏi cứ tới đây mà ngồi. Tôi không kháng ai hết đó. Tôi không bao giờ ngồi để mà cấm cái việc nói pháp vậy đó. Dám nói pháp thì có quyền hỏi. You see, we have a policy. If you dare speak Dharma, you must answer questions. You can't dance around the issues. Okay? You don't know how frightening it is to have to answer questions. Quý vị biết ngồi nói pháp sợ nhất là người ta hỏi. Sợ, dễ sợ lắm. Because you cannot prepare for all the questions. Không thể nào mà sửa soạn cho tất cả những cái câu hỏi hết. You can't. Okay?
Alright, any other question? Ai thắc mắc gì không? You don't hear people like, have any question in the middle of the lecture. Ít khi mà người ta nói có ai vừa giảng kinh mà hỏi có ai có thắc mắc gì không ngay giữa cái bài giảng, không được á. Phải đợi rút khảo. And then you need to submit your question beforehand. So I can see, I have a glance at your kind of question I need to cover. Thường phải gửi câu hỏi trước nữa. Okay? Khổ lắm, quý vị hiểu á. You don't realize how loose we are, how often we shoot at the hip, from the hip. Quý vị không biết á, nhưng mà khi mà chưa rút súng ra phải bắn rồi đó. That's what makes the lecture exciting. This is what makes the lecture fun. Bởi vì giảng pháp nó mới vui. Okay? Anyway, Vietnamese nào 8 là không bị tai ách trộm cướp, 9 là người khác thấy đều cung kính, 10 quỷ thần đều hộ trì, 11 thân nữ chuyển thành thân nam, 12 làm con gái hàng vương giả đại thần, 13 tướng mạo đoan chánh tốt đẹp, 14 phần nhiều được sanh lên cõi trời. Number 8, they will not have difficulties with thieves and armed robbers. Vô đạo giặc ác. You get robbed because you robbed somebody in the past. Mình bị đánh cướp tại vì trong quá khứ mình đánh cướp người ta. Okay. There is one thing about Mahayana you cannot refute. Trong cái Phật pháp mình dễ sợ lắm. Nó quanh nó co vô ích thôi. Cái chuyện nó xảy ra cho người mình tại mình có tội. Mấy cái chuyện tai hại mới xảy ra cho mình được. Remember Mahayana, something cause and effect. Bad things happen to us because we did it in the past. Now we undergoing retribution. Stop complaining. Đừng có than phiền. Okay? Take it. Find a way to repay it. Mình chấp nhận cái khổ sở, chấp nhận cái khó khăn, mình tìm cách để mà trả lại cái nghiệp đó. Đừng có chạy. Do not run away from your debts. Đừng có chạy cái nợ của mình. Okay? And if you cultivate, if you recite this sutra, lấy cái vị tụng kinh Địa Tạng này, then the Earth Store Bodhisattva can help us free us from the past enmities. Cái Ngài Địa Tạng Bồ Tát đó, sẽ có cái thần lực để giúp quý vị giải những cái oan nghiệp đời trước. And along the way, you learn to have a deeper faith in cause and effect. Vì những cái kinh nghiệm như vậy, thành quý vị thấy được cái luật nhân quả, thành phát cái lòng tin và cái luật nhân quả thâm sâu hơn. Sometimes you need to get into trouble for you to wake up and see the link between cause and effect. Nhiều khi mình phải cần chịu khổ, quý vị mới thấy được cái sự liên hệ giữa cái nhân và cái quả. You need to suffer. Quý vị phải khổ, quý vị mới biết sợ. You need to suffer so that you become fearful of creating the bad seeds. Biết sợ trồng cái nhân khổ. Okay? So I was talking to someone, and I said, I want you to become less fearful. Tôi mới nói chuyện mọi người, tôi khuyên là không nên sợ sệt nữa. I tell you a little secret. Nói một cái bí mật nhỏ nhỏ. When I see someone mean, tôi gặp một người mà ác á, I tend to become curious. Tôi thấy mấy người mà ác á, tôi nổi cái tính hiếu kỳ. And
I draw near them. Tôi thích tới gần họ because I want to see how they're going to hurt me. Tôi muốn tìm hiểu sao họ hại tôi bằng cách nào. I'm just the opposite of you. You see evil people, you run away from them. I see evil people, I like to draw near them because I'm curious as to find out. I want to find out how they're going to hurt me. Mấy người mà cái vị gặp người ác là cái vị né từ họ, còn tôi gặp người ác tôi tới gần họ, tại tôi tò mò, tôi qua từ họ cái cách họ hại tôi ra sao. Okay. You see, you don't need to be afraid. Cái vị không có cần sợ. Okay. What you value safety is an illusion. Cái gì mà tưởng tượng, nghĩ cái gì quan trọng cái sự an toàn đó là một cái tưởng tượng thôi. Okay. As I said earlier this morning, every time you get hurt and you're able to recover, you become stronger. Tại hồi sáng tôi nói đó là mỗi lần quý vị bị hãm hại mà không có chết đó, thì quý vị sẽ mạnh hơn. Okay? There's no need to be afraid. Don't be afraid of anything. Cái gì không cần sợ gì hết. Hả? Có mạnh gì hơn nữa không? Cái đương nhiên là cái mạnh là tại vì người ta không có làm cái tinh thần mình nó dụ nó mình sợ sệt. Cái xác này nó tạm bợ, đâu nhầm gì đâu. Cái tinh thần mới là cái quý nhất. Nó đụng mình cũng được. Xác ai đụng cũng được. Xác là quá dễ. Xác là đồ bỏ. Thì có một cái thân không sao sợ sệt được. Sợ cái thân bị hại sao không sợ được. Đương nhiên rồi. Đều phải bớt sợ đi, có gì đâu mà sợ. Cái thân này có gì đâu mà sợ. So you have a body, they can inflict bodily damage to you, that's normal. But the one you can guard, truly guard, safeguard is your mind. They cannot inflict mental damages to you. That has to come first. Mình thủ cái tâm mình trước. Cái thân sau. You guard your mind first, then your body second. If you can guard your mind, okay, then you're way ahead of the game. All right, any other things? Ai thắc mắc gì không? Yes. He says the women can turn to men, and according to the Earth Store Sutra, is there a case where men can turn to women? Mấy người lại cái đó có. I said for the effeminate one, yeah, no problem. You get the right hormones and liberal surgery. It's pretty easily done. Uống mấy cái thuốc với là phải giải phẫu tí cho nó dễ lắm. Uống râu nó rụng hết. See, you take the right medication, you lose your beard and stuff. Tội nghiệp sư cô này. Nhiều khi tôi giảng pháp mà đến sư cô tôi tội vậy sao? I feel sorry for the Bhikshuni. I'm so bad. She's so naive.
Nó khác nhau chỗ nào? Khác nhau chỗ nào? She says, is it natural or is it artificial? I say, what's the difference? She says scientifically it's done, can be done, but is it? But I think she means she prefers the natural way. Nếu muốn tự động cũng được nữa. I say it's okay too with me. Cái nào cũng được hết đó. Tại vì cô biết cái thân nam với nữ nó đổi đều đâu có nhất định đâu. Như honestly speaking, seriously speaking, men and women are arbitrary. This time you're a man, next time you're a woman. It's nothing fixed about it. Okay, I just happen to prefer a male body. That's all. I keep on making fun of the dictionary, but she has no clues. Sao? Này như hương gì đó, khờ khảo quá, thấy tội nghiệp ghê. I say, I feel for you. You're so naive. Okay. The Bodhisattvas in the Vimalakirti Sutra, trong cái kinh Vimalakirti, there is an anecdote, có một cái câu chuyện. Vimalakirti is a very famous lay person who's very rich and very wise. Vimalakirti là một cái vị cư sĩ mà rất là giàu, rất nổi tiếng, mà rất là có đại trí huệ. He's a Buddha manifesting as a lay person. Thiệt ra ngài Vimalakirti là một cái vị Phật rồi, mà hiện ra làm cư sĩ. And so one day he feigned illnesses. Ngày kia ông nói ông Vimalakirti này mới giả đò bệnh. Giả đò bệnh. Figuring out that, he's going to see who really cares for me. See, because when I'm healthy, people came and seek my favors from me. Now I'm sick. I wonder who's going to come and pay respects to me. Ông thắc mắc là lúc mình còn giàu có, mình còn khỏe mạnh, mình còn đẹp đẽ thì người ta tới, ta cầu cạnh mình. Bây giờ mình già, mình yếu, mình bệnh hoạn rồi, có thứ ai tới thăm mình bây giờ? Lúc đó mới coi thấy bạn mình là ai, người phục mình là ai, người thân mình là ai. All the Bodhisattvas came. Bồ Tát tới thăm hết. Okay? Along with the Bodhisattvas, and so Manjushri, thì ngài Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát mới tới viếng thăm. Manjushri is number one in wisdom Bodhisattva. He's number one Bodhisattva. Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát là đệ nhất Bồ Tát, có trí huệ cao nhất. Okay? Thành khi mà Văn Thù Sư Lợi mà nghe Vimalakirti bị bệnh, lò mò tới viếng ngay lập tức. So when Manjushri Bodhisattva heard that Vimalakirti was ill, he immediately decided to go and pay him a visit. And guess what? Shariputra, the ngài Xá Lợi Phất, heard about it. He said, okay, if Manjushri wants to go, I'll go with him as well. They'll just tag along, just to watch in the commotion. Tại ngài Xá Lợi Phất là đệ nhất A-la-hán. Okay. Thì nghe ngài Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát đi một cái á, là cũng tính hiếu kỳ nổi lên, cũng ham vui, cũng chạy theo đi chơi. Chạy theo chơi vậy. You see, you have to realize these arhats are very busy. Quý vị phải nhớ rằng ngài Xá Lợi Phất mấy vị A-la-hán đại đệ tử Đức Phật rất là bận rộn. Unlike us, they don't have a lot of time, không có thời giờ đâu. Okay. They don't celebrate birthdays, họ không ăn sinh nhật nè. Okay, they have no time for it. But when Shariputra heard that Manjushri
was to go and see Vimalakirti, he'd tag along immediately. He said, I'm going with him. See, himself, he doesn't dare go see Vimalakirti Sutra, Vimalakirti himself. He doesn't dare. But he wants to go watch Vimalakirti talk to Manjushri. Thành lúc mà ông này ông nghe, Ngài Xá Lợi Phất mà nghe rằng là Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát tới viếng thăm Vimalakirti một cái, thì tò mò chịu không nổi nữa, tôi muốn đi quay tôi nghe hai người nói gì với nhau. You see, curiosity kills the cat. Tò mò quá, bỏ hết tất cả, đi ngồi đi nghe thôi, đi nghe lo cái chuyện người ta thôi. So he come along just to watch the conversation. Okay, it's just like the heavyweight bout of the world, giống như là lực sĩ thứ nhất là đấu với nhau vậy đó. So Shariputra came along. Thành Ngài Xá Lợi Phật lo mò đi theo tới. So Vimalakirti is in a small room. Thì Ngài Vimalakirti ở trong cái phòng của Ngài chút xíu à. Okay, nằm giường bệnh mà. He's sick, remember, he's bedridden, nằm liệt giường mà. And all the bodhisattvas came. Manjushri, wherever he go, he has millions and millions of attendants, bodhisattvas. Quý vị phải nhớ rằng Ngài Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát là đệ nhất Bồ Tát. Có nghĩa rằng Ngài đi đâu có những cái triệu, cái ức Bồ Tát đi theo để mà hầu cho Ngài. Remember, he's a real bodhisattva, therefore he has a lot of attendants. A lot of bodhisattvas whose job is just to tag along, to serve him. That's it. So this tiny room here with Vimalakirti and Manjushri is filled up with countless bodhisattvas. Imagine that kind of state. Quý vị tưởng tượng cái phòng chút xíu như vậy. Cái phòng 1/4 của cái Phật điện này thôi. Okay. Mà có hằng hà sa số Bồ Tát đang ở trong phòng chút xíu như vậy. Can you imagine? Is it possible? Nghĩ tưởng tượng được không? Isn't it fascinating? Có nghe câu chuyện nào mà nghe ly kỳ như vậy không? Hằng hà sa số người nhét trong cái phòng chút xíu vậy thôi. This is called inconceivable state. Cái đó gọi là bất khả tư nghị, cảnh giới bất khả tư nghị. Quý vị cứ tưởng tượng không, ngồi bên cạnh nhau mà ngồi gần quá khó chịu, nóng khó chịu quá. You sit, you know, Jimmy and Ru Ching there, say, you're too close to me, you're too hot. You know, here we have billions of people in the same room. Đây vô số người bị nhét trong cái phòng chút xíu. And none of them complain it's too crowded. Mà không ai than phiền là chật ấy. Not only bodhisattvas were there, Shariputra and his arhat attendants were there as well. Không phải riêng những Bồ Tát không, tại vì Xá Lợi Phất tới, thì Xá Lợi Phất cũng có chỗ ngồi trong nó luôn nữa. Mà Xá Lợi Phất cũng có vô số người A-la-hán đi theo để theo cái náo nhiệt chơi luôn nữa. And he has a lot of arhats who also wanted to hear about the exchange between Vimalakirti and Manjushri. So, because of the presence of all these great beings, tại vì cái phòng nó có tụ họp lại bao nhiêu cái vị Bồ Tát, Đại Bồ Tát với Đại A-la-hán như vậy. Vimalakirti has an attendant. Thì có một cái người Duy Ma Cật mới có một cái tỳ nữ. Okay. She was spreading flowers, offering flowers to the room. Tại cái người tỳ nữ đó mới cúng hoa, mới rải hoa trong cái phòng này đó, để cúng cho tất cả Bồ Tát với A-la-hán, to offer to the arhats and the bodhisattvas. So he's spreading flowers. After she spread the flowers, cúng hoa xong rồi, Shariputra said, it's a she, it's a goddess. No, his servant. Yeah, his servant. So Shariputra, come here. Sang người Phật này, lại. He says, how long have you been here? Hỏi là con phục vụ cho ngài Di Ma Cật bao lâu rồi?
The servant says, longer than I can remember. Nó lâu quá không nhớ không được nữa. So he says, so you cultivate, huh? So you have, I see you can cultivate. So Xá Lợi Phất mới nói, thủ thị mới nói, vậy cô biết tu hả? Chắc là sống, tại ông này võ cao lắm, tại ông dạy cô tu hả? So you cultivate with him, I said, no, I just serve him. Cô nói không, con chỉ làm phục vụ cho ngài chứ mà cật thôi. He says, you seem to have some wisdom. Why didn't you change your body out of this female body? Thành cái ngài Xá Lợi Phất A La Hán mới hỏi là cô có vẻ thông minh, cô có vẻ trí huệ nữa, tại sao có công phu như vậy, tại sao không có đổi cái thân đàn bà đi? See, that's the question she asked me. Câu hỏi sư cô hỏi tôi hồi nãy đó. Tại sao đổi đàn ông, đàn bà, đàn ông? Đây là người Xá Lợi Phất, người có trí huệ mà nói tại sao không đổi thân đàn bà đấy? Đổi cái thân đàn bà, giữ cái thân đàn bà làm cái gì? Mình có trí huệ tự động mình biết cái thân đàn bà không có lợi. See, if you have wisdom, if you have wisdom, then you're able to recognize that the female body is not a good thing. How quiet everyone is. Ai cũng im lặng hết. See, I told you I'm not afraid of anything. Tôi nói cái gì tôi không sợ gì hết mà. Okay. I'm kidding. Tôi đang đùa quý vị. Còn Ngân không có cười, không có mỉm cười luôn nè, cái mặt nghiêm. Tại sao không có độ đàn bà đi? Mình có trí huệ, tại sao mình giữ thân đàn bà làm cái gì? Cô này cô còn dạy nữa, cô nói tại sao mình có thể đổi đàn ông thành đàn bà? Cái người đó hoàn toàn không có trí huệ gì hết á. So my answer, the long answer to her question, he says, can we change from men to women? Exactly the opposite direction. If you have wisdom, you never change from men to women. Let's face it. Đúng không? Đổi đàn bà làm cái gì? Mình có trí huệ không bao giờ nó tự động hết á. She says, is it automatic? No, if you have wisdom, it's never automatic. Không hỏi gì nữa. Okay? All right. So then go back to Vimalakirti's story. Sao mới hỏi? Cái ông Kim Mô Cực mới hỏi, tại sao không đổi đàn bà đi? He said, why don't you change out of your female body? You know what she said? Biết mình nó trả lời sao không? Cái cô tỷ nữ trả lời sao không? She says, I've been pondering about this for 20 kalpas now. Tôi đã suy nghĩ về cái vấn đề này 20 kiếp rồi. 20 kiếp rồi. Sự ta chế. Đã suy nghĩ về cái vấn đề này 20 cái đại kiếp rồi. Meaning that, Shariputra, you only thought about it now. I've been thinking about this a lot longer than you have. Có nghĩa là sao? Là chửi ông Xá Lợi Phất chịu khéo. Nó là ông mới tới đây, ông mới thấy thôi. Còn tôi đã suy nghĩ vấn đề là 20 kiếp luôn nữa rồi. Ông nghĩ ông có trí huệ hả? Tôi trí huệ hơn ông nữa. He says, in other words, he says, you are a man, you are an arhat, I have more wisdom than you do. Because it only occurs to this moment, I've been thinking about this big issue for 20 kalpas already. Who are you to ask me? This is why Shariputra came. He says, you don't get this kind of thinking anywhere else. Bởi vì ông Xá Lợi Phất mà chạy theo tới theo ham vui như vậy. Tại cái chỗ khác không có suy nghĩ như vậy được. Anyway, so she said, I've been thinking about this for 20 kalpas. I've been looking. I found no female body to change out of.
Tôi đã kiếm 20 triệu kiếp rồi mà không thấy được một cái thân đàn bà nào phải đổi hết á. Dễ sợ không? I could not find a female body to change out of for the last 20 great kalpas. Remember, this is a servant. Okay, đây là một cái nô tỳ thôi. Mà trả lời đệ nhất trí huệ, A-la-hán của đệ tử của Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật. So what she's saying is if she can't find her own body to change out of it? There's no female body to change out of. Right, okay. There's no body. So Shariputra says, of course, you're right. This body is empty. There's nothing there. Okay, it's no need to be attached to it. Thằng Sariputta lập tức lật đật nói là cái thân đàn bà đúng rồi, cô nói đúng, cái thân đàn bà nó có gì đâu, nó là giả tạo thôi, không cần gì phải chấp trước nó. You know what she said? You know what the servant said? Nô tỳ biết nó làm gì không? You're right. Người nói ông nói đúng. Ông nói đúng. You know, and then when you know what she did? Biết có làm gì không? Nó dùng thần thông. Vậy nên là cô thích cái chuyện này. Cô Như Hương thích cái phần này. Cô đợi phần này thôi. Như tùy dùng thần thông. Nó đổi người Xá Lợi Phất á, thành nó thành Xá Lợi Phất. Ngay lập tức lúc đó luôn. So the servant uses spiritual penetration. She changed Shariputra into her and she became Shariputra. Sutras. So now Shariputra is a servant, and the servant becomes Shariputra. The servant Shariputra says, look at Shariputra, the servant. You know, you still not confused, right? Bây giờ cái người nô tỳ thành người Xá Lợi Phất, quay là hỏi Xá Lợi Phất, người nô tỳ, người đàn bà hỏi, why don't you change out of the female body? Ngắn dễ sợ. And now the servant Shariputra with the Shariputra male body looked at Shariputra with the female body and says, why don't you change out of your female body? Isn't that cool? Only in Buddhism. Có Phật Pháp mới có những câu chuyện như vậy thôi. Coi nghe có hiểu không? Nó tréo cận ngỗng. Dám tới hỏi cái cô bà nô tỳ tại sao mà đổi thân đàn bà, thì bây giờ cô nô tỳ để dùng cái thần thông đổi Xá Lợi Phất thành người đàn bà, rồi đổi mình thành Xá Lợi Phất, thì mình á, người Xá Lợi Phất, người đàn ông mới hỏi cái Xá Lợi Phất người đàn bà làm nô tỳ đó, bây giờ tại sao không đổi cái thân đàn bà đi? Nó ngắn như vậy đó. Okay, it tells you at this point you should not be so attached to male and female anymore, right? That's the whole point. Cái vị ngay tới đây, mặc dù nó ngắn nó vui, nhưng để quý vị hiểu cái ý nghĩa là không nên chấp vào cái đàn bà đàn ông gì hết á. Nó đổi như vậy thôi à. It's irrelevant. And you know what Shariputra said? Lúc đó Xá Lợi Phất mới nói sao? Sao phải gãi đầu nữa? I don't know what happened to me, but now I know how I became I have a female body. Lúc đó Xá Lợi Phất mới gãi đầu, mới nói tôi không hiểu tại sao bây giờ thân tôi nó đổi thành thân đàn bà. This is the number one disciple of Shakyamuni Buddha. Đây là vị đệ nhất đệ tử, đại đệ tử Phật Thích Ca Mâu Ni, mà bị đổi thành thân đàn bà cũng không biết tại sao nữa. He has no clue what happened to him. Cái câu chuyện nó hay lắm. Tại lúc Xá Lợi Phất mới nói, gật đầu nói, tôi không hiểu tại sao bây giờ tôi thành đàn bà rồi. Nhưng để không sao, để tôi trả lời cho cô nghe, cho ông nghe. But I can answer you. Mặc dù cái thân tôi thành đàn bà, nhưng cái tâm tôi vẫn còn cái trí huệ như thường. You see, my body has changed into a female form, but my mind is still intact. Cái chuyện nó ly kỳ như vậy đó. You see how beautiful it is. He may have a female body, but his mind is not attached to it. So he says,
I don't get it. Why? I don't know why I became female. But it's irrelevant because I don't need to change. I'm Shariputra. There's no female to be changed. Tôi mới trả lời là tôi biết, tôi không hiểu tại sao cái thân tôi bự như nó đổi thành đàn bà. Nhưng điều tôi là Xá Lợi Phất, tôi đâu cần đổi đâu. Cái thân này không cần đổi. Ông hiểu. See? So the servant who became Shariputra said, you have a little bit of wisdom. Thì cái người tỳ nữ mà biến thành Xá Lợi Phất, đổi sắc Xá Lợi Phất mới quay nó, ông có một tí trí huệ nơi đó. Khéo. Tại sao vậy? Tại ông là bây giờ A La Hán, cô kia khen tỳ khéo, tỳ khéo nô tỳ, because he's now an arhat, she's now an arhat, she can compliment a servant, that she could not before. Nó ngắn như vậy, cái ý nghĩa nó tế, rất là tế nhị. Cái cách đối xử với nhau nó rất tế nhị. Nó đẹp như vậy đó. Nó khen, cô nói đúng. So she reaffirmed, she said, you are right, you have a little bit of wisdom. There's no female body to be changed out of. You understand? Cô nói đúng. Tại sao? Tại không có cái thân đàn bà phải đổi, cần phải đổi. Cô hiểu chưa? Tại sao cô không chấp cái tướng đàn bà đàn ông làm cái gì? Câu chuyện tôi kể đây, nói cho cô nhớ cái chuyện đó. Cô còn chấp vào cái đàn bà đàn ông, cô không thoát được cái kẹt đó. Khi nào cái người còn chấp vào đó sẽ có cơ hội để mà đổi. Cái người không chấp đó không cần phải đổi. Cô hiểu không? Cái ý nghĩa cái kinh này nói á, là đổi là tại vì người ta còn chấp vào cái đàn bà đàn ông mới đòi đổi. Còn cái người không có trí huệ đâu cần chấp làm cái gì, đâu cần đổi đâu. Thì nó đổi tự nhiên, đổi gia phẫu thẩm mỹ nó cũng chừng đó thôi, nó cũng là đổi thôi. Thì cái thế giới nó vui hơn một tí. Cho những người thích như vậy, không có sao đó. Mình chấp nhận hết. Thì tôi thích đàn bà chứ tôi mẹ nói. Mấy bà này cười quá không được. Ok, cô nói đúng. Có nhiều lúc á, cái người Bồ Tát á phải hiện ra làm đàn bà để giúp người đàn bà. Có nhiều khi phải hiện ra người đàn ông để giúp người đàn ông. Nó tùy cái duyên, đâu có đừng phải chấp vào cái nam nữ làm cái gì. Nam nữ chấp không có quan trọng. Ok. Ok, tự động. Nhiều khi tự động, nhiều khi không tự động. Ok, trả lời xong rồi đó. That exchange of Vimalakirti as a servant and Shariputra. This is only at that level, at a lower level, okay? It is so profound, it's so beautiful, so subtle that the Buddhist stories are very, very profound. Thành mấy câu chuyện Phật giáo nó thâm sâu dễ sợ, có nhiều cái ý nghĩa, nó khôi hài mà nó rất là thâm sâu. Anyway, any questions? Ai thắc mắc gì khác không? Xá Lợi Phất là mới cái trí huệ đệ nhất về thanh văn thôi, còn xa lắm. Cái kinh nó cho cái vị thấy rằng cái thanh văn á, cái trí huệ ngài bên thanh văn á, còn thấp lắm, còn thấp dễ sợ. Đây một cái người Bồ Tát đi tới làm nô tỳ thôi đó, 20 triệu kiếp nghĩ một cái chuyện thôi, đàn ông đàn bà thôi, trí huệ người ta dễ sợ như vậy, kiếm 20 triệu kiếp tìm ra. Chê đủ thứ hết đó.
Okay. So anyway, you have to listen to the rest of the story when I explain the Vimalakirti Sutra about the exchange between Manjushri and Vimalakirti, which is the title bout, heavyweight fight. Thành quý vị về lần nào tôi giảng cái kinh Duy Ma Cật sẽ giảng kể cái vị tiếp cái sự trao đổi giữa ngài Văn Thù Sư Lợi với là ngài Duy Ma Cật. Alright, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, moving on. 1459. Number 9. They will be respected by all who see them. Nhân kiến khâm kính. Meaning here, there is something in Buddhism that kind of makes one not engage in self-promotion. Có bên Phật giáo có cái kiến ở chỗ là mình không có tự khoe khoang, mình không có tự quảng cáo đấy. Okay. In fact, this is one of the the thing that's attractive about the Asians. See, the Westerners, they say me. This is how great I am. Am I correct? The culture of the self, the self-promotion, because we look at it as the formula of success. Okay, you promote yourself and you promote your agenda. In fact, the Asians just the opposite. The Asians are more low-key, and they value that. Actually, the Asians do not like people who promote themselves. At least in my generation and in the prior generation. I don't know about the present, the younger generation nowadays. It's more Americanized, I think. But the Asian culture is a culture of humility, a culture of self-effacing. Okay? And because of that, because really people do not put in the effort to earn respect. Because if you don't, respect comes naturally. You should not go around walking around expecting people to respect you. Okay? Just be yourself. Just be humble. Be real. Okay? And that's how people respect you. That's all you have to do. Thành cái người mà hiểu là không cần phải đi cần cầu người khác nể mình, người khác phục mình, người khác thích mình, tự động người ta sẽ thích mình nếu như mình biết cung kính, mình biết khiêm tốn. If you are virtuous, then respect comes naturally. Nếu quý vị có đức thì quý vị tự động người ta sẽ nể quý vị. If you are not virtuous, they on the surface, they may be respectful towards you, but underneath they have no respect for you. Là nếu quý vị thiếu cái đạo đức thì bên ngoài người ta có thể nể quý vị, nhưng bên trong người ta khinh quý vị, người ta không trọng quý vị. Okay? I'm sure you've seen this, the ugly American. With this is the ugly American thing when you go abroad. Okay, is you impose your will on others. Okay, and this is what makes what turn people off. And in particular, do not advertise yourself as a Dharma protector for the Mahayana, or you are a great sponsor of this and that. That is not a good thing to do. Nhất là quý vị đừng có khoe khoang nói là mình là này nọ. You know, it's funny. I go to temples and you see a class of people who love to be at the front row of the VIPs and have special access to
the abbot. Tới mấy cái chùa thường những cái chùa lớn đó, có những cái vị đặc biệt là họ có quyền có chỗ đặc biệt của họ, với họ được thân cận cái vị phương trượng. Okay. Don't have to sell yourself. You shouldn't draw attention upon yourself. Cái mà tốt hơn là mình nên khiêm tốn. Mình muốn người ta biết tới mình. Okay, that is how you naturally are respected by others. Thành tự động mình cái thái độ mình như vậy, người ta sẽ nể mình. Okay. In summary, do not seek respect. Nói cách khác, cái vị đừng có cầu người ta nể mình. In fact, let me tell you, my preference is that no one notices you at all. Tôi thích cái người mà không muốn ai để ý tới mình hết. Mình lẹt mình đi rồi. You just no one pays attention to you. You're free to do as you please. No pressure. Ám sát với là họ so sánh, ta phân bì, rồi họ đòi này đòi nọ. Còn mình cứ lẹt mình đi, mình ta tà mình đi, phây. Không ai cũng có áp lực gì hết. Cái khổ như cái áp lực đó. When you're under pressure, it's a lot of it's not fun. Okay, and it diverts a lot of your energy to live up to those expectations. It takes a lot out of you. Cái áp lực nó làm mình hao sức dễ sợ. You have to walk straighter. You have to behave a certain way. You cannot smile. You have to behave like a royalty. There's a protocol. Everything that you do is calculated. Everything you do is pre-programmed. You become a robot. You have so much that you have a degree of freedom only. It's an unpleasant life, you ask me. I would not want to be Kate or what's his name? Prince William. Last thing you want. Chẳng như bên Anh Quốc á, nước Anh nó có mấy cái nữ hoàng tộc đó, chẳng như mấy cậu trẻ đó, 29 tuổi, 30 tuổi, bây giờ phải lo bất cứ cái hành động gì họ làm đều có người tính trước từng phút, nó dễ sợ như vậy đó. Có thể tưởng tượng như sống như thế, giống như cái người máy vậy đó. Nó dễ sợ. Yeah. Sống như sống khổ á. It's not much of a life. You see, you young people want attention. Những cái vị thường muốn người ta để ý, muốn người ta được nổi tiếng, muốn người ta nể. You see, you people want to be respected. Quý vị muốn người ta nể mình, quý vị muốn người ta thích mình. You people want to be liked. You people want to be admired. Quý vị muốn người ta thích mình, khâm phục mình. I just the opposite. I don't want people to know me. I don't want people to know, even pay attention to me. I'd rather I walk by, no one even knows I'm there. Tôi chẳng hạn đi ngang ai để ý tôi thích nhất là như vậy. Okay. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. It wasn't directly related. I don't know if I can ask about just something that I wanted to ask earlier about what it means to be not moving. Like it means not to produce a thought or not to produce any desire or not to react, like produce an action. What does it mean? It means you're dead. I'm still curious how much longer is the dog's gonna last. I mean, like you know he's not well. The dog is not well. Charlie is not well. It's amazing to me. Yeah. So what's the question again? What it means to be unmoving.
Câu hỏi là như bất đồng nghĩa là sao? Còn ngân như bất đồng nghĩa là sao? She doesn't know. See? Who knows that như bất đồng là gì? Ai biết như bất đồng là cái gì? Yeah. Who knows? He says the mind, not the body. Meaning that you don't go like this. The body doesn't move. Only the mind moves. The mind jumps. Tâm động hả? Tâm động hả? She said the mind moves. So when you hear a noise like a gun going off behind you, you don't jump. Your mind only jumps. That's what she says. Ai có ý kiến gì khác không? Còn ngân nghĩ sao? He says, I am thus moving. So I jump both my mind and my body. Tâm vừa động, mà thân nó còn nhảy nữa, nhảy tưng nữa. Okay, who else? Ai có ý kiến gì khác không? Anyone else? Ai có ý kiến gì khác không? Bác Hòa có ý kiến gì khác không? Như bất động nghĩa là sao? Hả? Không có quay luôn. He said, I don't move. Okay? Sao? Có ai ý kiến không? Routine. 你想什么？如如不动是什么？He says in Chinese, the Chinese understand it, the Vietnamese don't get it yet. The Chinese says the mind doesn't move even. How about the body? 你的身体呢？不动。The body doesn't move either. Thân thể cũng không động, tâm không động, thân thể không động nữa. Then are you dead? Chết chưa? 你死了吗？你死了吗？没有啊。那你有什么用？Tôi hỏi nếu mà tôi hỏi bà chết chưa? Bà nói tôi chưa chết. Nếu bà chưa chết thì bà như vậy bà có lợi gì? Hả? 有什么用？就你什么用都没有了。OK。nói về có cái lợi gì đó. Nếu mình không tâm không động, thân không động thì có lợi gì đâu. Mà nói chả có lợi hết. Tạm thời nó như vậy thôi. It goes by degrees, tùy cái trình độ mỗi người. First of all, thus and moving. Thứ nhất á, tâm như bất động. You don't move your body. Thân quý vị không có động. Okay? Meaning that you don't go like this, or you don't go like this. Okay, chẳng hạn như thân không động nghĩa là sao? Quý vị không được có quay đầu, không được liếc. This is part of the comportment of left form people. Người oai nghi, người xuất gia vậy đó. Chúng tôi tập dễ sợ lắm. Tập cái đầu cho nó cứng. So we learn to train our head to stay still and move our eyes only. And gradually we don't move our eyes anymore. Chúng tôi từ từ đầu là không có động cái đầu, xong không động cái mắt. Từ từ, okay? That's the first level. We don't move the body at all. Không động cái thân. But the mind moves. Cái tâm nó nhảy tưng ở trong, như sư cô nói. And that's her first level. Đó là trình độ sư cô mới diễn tả đó. And then gradually the mind doesn't move either. Xong từ từ rồi, quen rồi, tâm không có động nữa. There's a meaning behind this, folks. Training requires you to train your body first. Tôi nói phải nói chuyện đùa, quý vị đang nghe cái tập luyện, phải luyện từ cái thân vào. Okay?
So you start with your body, you train your body not to move. Tại vì tập cái thân đừng có động. Thành cái oai nghi nó quan trọng. This is why the comportment is very important. Có hiểu không? Cái thân mình còn động có gì mình chưa hiểu cái như bất động là cái gì. Người ta nói cái miệng như bất động, người thấy cái thân mình coi lo hay như gà mắc đẻ em biết cái miệng thôi chứ có gì hết đó. So to tell you, in other words, I'm put it this way. If people talk about thus unmoving, and they move around like a chicken without its head, with its head cut off, you know this person only talks. He cannot even keep his body or her body still. Okay? And if you can maintain your body still, then your mind, the next level, you maintain your mind still. Rồi quý vị giữ cái thân, cái tâm mình nó không có động. How can your mind not move? Làm sao cái tâm mình không động bây giờ? Làm sao cái tâm vị không động được? Đó cô diễn tả cái lời nói này, tôi hỏi cô làm sao cô làm, tôi đâu có biểu cô diễn tả đâu. She says, I asked the question, how do you keep your mind unmoved? And she said, it's like the Vasha Sutra. I said, you describing how it is. I'm asking you how to do it. Làm sao? I don't know either. Tôi đâu có biết đâu. Your mind doesn't move when you are in samadhi. Cái vị tâm quý vị không động khi mà quý vị đang ở trong định xong quý vị động được. Cái vị ở ngoài định quý vị sẽ động. When you out of samadhi, your mind will move. Right? Nó giảng gì như vậy? Cái đoạn kinh Kim Cang không à? Tôi hỏi rất rõ ràng kinh Kim Cang nó không giảng gì quý vị làm sao tâm nó không có động. Tâm không có động khi nào quý vị trong định thôi. Chứ không ngoài định nó sẽ động. Because if you're outside if you are not in samadhi, your mind will move. I don't care what you say. Hỏi họ sao hỏi tôi được? Rồi kệ họ chứ, đâu phải chuyện của mình đâu. Mình nói là khen họ thì mất Phật tử, mà chê họ thì mình Phật tử nó cũng mất nữa. Tại sao thầy chuyên muốn nói xấu người khác? Thầy nói xấu chuyện khác là chuyện của thầy. Mỗi ngày tôi tuân thầy nói xấu và thần đầu tiên đâu cái đôi. Cô hỏi mấy chuyện đó tôi trả lời không được. Tiếng thôi lưỡng nan em ơi. Ai nói? Người ta nói đừng có tên. Người ta nói đừng có tin. Con nghe trong chùa cô từng nói là ni sư cũng nói là thầy có nhập định. Trình độ họ sao biết tôi có nhập định được? 17 ngày cho nên con mới là căn gói vào đây. Con học đó. Nói gì tim này nhỏ này khờ vậy sao? May cô xuất gia với cô mà tại gia tôi lo cô dễ sợ nữa. Okay, so again, the mind doesn't move when you're in samadhi. Thành cái tâm quý vị nó chỉ không động khi nào quý vị ở trong định thôi. Muốn không động phải ở trong định. Quý vị ngoài động đương nhiên nó sẽ nhảy. If you're not in samadhi, your mind jumps. It just does not jump as much. Nó so. Để ngoài định nhiều khi nó nhảy tí xíu. Okay? Does it answer your question? Mình trả lời tức là quý vị trả lời, người ta trả lời nói toàn sách vở không, mình trả lời nói quý vị làm. Không ai để ý chuyện đó hết. Còn nói là sách này nói, kinh kia nói, ông kia nói, thầy kia nói. Không có, cái này phải làm chứ, nói toàn sách vở không à.
Mấy cái người chuyên môn đọc sách vở trả lời như vậy không nó lộ ra hết. Tức là cái người đó có làm rồi mình người ta mới ghi lại trong đó, cho nên đấy vậy con mới hỏi thầy có thực hành rồi. Câu nói tầm bậy, tôi đâu có làm được đâu. Ta làm đâu có được đâu. Bởi hỏi cho rõ, nghe cho rõ đó. Bởi vì tôi nói sáng tôi nói là tôi thích nói mấy tôi thọt được cái chuyện mà gửi văn sanh để có thử mấy người ta bịa chuyện ra sao. Tôi tức cười tôi coi thử. Nhưng Quảng Ngân chuyên môn đi gặp mấy người, mấy thầy khác, mấy thầy khác nói là tôi giúp mà họ văn sanh, tôi hỏi cho rõ ràng thầy giúp ra sao. Thì thầy nói cho rõ để thầy đọa địa ngục cách nào. Thầy nghe cho rõ ràng. Tôi nói tầm bậy đâu có được. Tức là thầy có đi lên cõi cực lạc rồi cho nên thầy mới biết. Tôi đâu có nói đâu. Thầy mới diễn tả. Tôi đâu có nói được đâu. Đâu có nói chuyện đó hết. Tôi chỉ nói tầm bậy tầm bại thôi. Tôi nói láo thì tôi đọa địa ngục. Tôi nói rõ ràng nếu thầy nói láo thầy sẽ đọa địa ngục. Mà con cứ tưởng tượng coi, con cúng bao nhiêu tiền thầy để thầy đọa địa ngục, để xứng đáng để thầy đọa địa ngục bây giờ đây. Cái giá nó cao lắm. Thành ra cái tuổi mấy cái ông mà nói giảng pháp trình độ tầm bậy tầm bạ đó, cứ hỏi cho tôi nghe, hỏi hết, thử nó bịa đến chừng nào. Không lo tu mà toàn lo tu cái miệng không à, không lo tu cái thân, nói tầm bậy không à. Chứ nó đừng là đưa tôi cũng 7.000 8.000 để tôi lo vãng sanh cho. Lo sao nói tôi nghe, lo ra sao? Làm sao được vãng sanh bây giờ? Phải hỏi chứ. Cứ việc có quyền hỏi chứ. Đó. Đâu có dễ vậy. Tôi nói vậy thôi, quý vị nói cái tin ngay hả? Vừa phải thôi. Đâu phải ai như vậy đâu. Bởi vì kinh có những cái uẩn khúc mà tôi chưa giảng, quý vị nghe, tôi coi thử mấy người ta giảng sao để coi thử tôi có bị đến chừng nào. Cô đừng có đừng có chế chuyện. Tôi không bao giờ nói tôi tới cõi cực lạc rồi hết đó. Nói tầm bậy. Tôi không biết gì cõi cực lạc hết. Tôi chỉ nói tầm bậy tầm bạ vậy thôi. Thì cô muốn tin sao tin. Tôi hy vọng cô đúng. Chứ đỡ khổ tôi. Nếu cô đúng tôi không có đọa địa ngục. Mà thằng cô sai tôi đọa địa ngục. Phải nói cho rõ ràng. Tại có một cái nhóm, cái tình độ này, có những cái nhóm nó chuyên môn nó đồn chuyện tầm bậy tầm bạ không. Thành ra tôi khuyến khích Phật tử nên hỏi cho tới nơi tới chốn. Tại mình hỏi càng nhiều nó càng đọa càng sớm. Nó càng phìa chuyện nó càng đọa càng sớm. Nó không phá được nữa. Phá nó hư pháp chứ nó tầm bậy. Phá rồi người ta tin qua đây cái pháp mình tình độ nó pháp mê tín dị đoan đâu có được. Cái ông Di Tình Công đâu có dám nói là đừng dám nói là đi cả mấy chục năm tôi bây giờ nghe ông nói là người ta đi được vãng sanh hồi nào đâu, chưa bao giờ dám nói hết. Cái đó là đúng, cũng thấy sao mà dám nói được. Trình độ còn thấp thôi, đệ tử Tiêu Hóa nữa mà sao mà dám nói được. Ai mà dám nói? Không ai dám nói. Sợ chết. Hả? Thì bởi tôi nói tôi sẽ đọa địa ngục. Tôi nói trước rồi. Tôi nói trước đừng có tin tôi. Đừng có dạy. Đừng có tin tôi. Tôi nói cái nói hai miệng luôn. Tôi nói từ này nói xong thầy nó ngược lại. Tôi nói sao? Tôi nói hai miệng một bên mà. Hai miệng cùng lúc. Một bên nói đọa vãng sanh. Một bên nói là tôi nói láo để mà đừng có tin tôi đọa địa ngục bây giờ.
Bởi vì như Hương tội ngồi cả năm trời thầy cũng chừng nào mới đi chắc không cứ suy nghĩ hoài mà cứ cả năm này vẫn chưa hiểu tại sao không có gì chắc chắn hết. Oh, never mind. Okay, so going back to the question, your mind doesn't move, meaning that you need to learn to stay in samadhi. If the mind moves, go somewhere, regroup so that the mind doesn't move. Nói cách khác, nếu cái tâm cứ bị động, biết cái tâm bị động, thì nên kiếm cái chỗ yên cái thân lại để tâm nó bớt động. Okay? Yes. Especially when you're at work and you're under tremendous pressure and you don't think anymore, you can't function anymore. You find an excuse, go somewhere, regroup. Do not allow yourself to be turbulent like that. Nói cách khác, nếu quý vị ở trong sở làm mà cái tâm nó bị động, bị áp lực quá đi, thành xin lỗi, tìm cách mà rút lui, tìm cái chỗ nào đó, xếp bằng lại để tâm nó bớt động, lấy lại cái thăng bằng của mình. Đừng có dại. Mình chết, mình động như vậy là mình chết với nó đánh mình chết luôn. If you allow yourself to be moved like that, you're going to get hurt. Okay? You make the wrong decisions. Yes. So when you are in samadhi, you are not linked to the actual life. Yes, you are. There are different kinds of samadhis. You're still in samadhi and you're still moving. You're still connected. Có nhiều cái loại định khác nhau. Có những loại định mà khi quý vị nhập định một cái vị trống, không còn gì hết á, là một cái loại định đó. Có một cái loại định quý vị nhập định nhưng vì quý vị có thể động đậy được như thường, vẫn hoạt động như thường trong cái định. Okay. So when you are in samadhi, that kind of move or moving samadhi, you still can hear and kind of follow what Yes. is around you. Yes. But then you kind of isolate a little bit, kind of. But your mind doesn't move. Your mind doesn't move. You move according to the circumstances. You know to move enough so that you appear normal. They can't tell, but you can tell. So you appear completely normal. No one can tell except you. Có phải đây là cái định, ví dụ như súng, cái lưỡi lê mà nó chĩa ngay trên cổ mình mà cái người đó vẫn đứng gì không có sợ gì, đó phải là định. Let me describe that samadhi for you, so that you see to increase your comfort level. Dặn cái biết cái định trong động nó như vậy nè. Consider this time span. Đường thì giờ như vậy nè. Okay? Your mind moves it in dots. That's all. The rest doesn't move. Thời giờ như vậy này, thì cái vị tâm vi động một từng chấm vậy thôi. Phần còn lại không có động. Thành ra người ta nhìn vào ta tưởng mình động. So when people look at you, they think you're moving, but actually your mind is not moving. That's called samadhi, moving samadhi. Mm-hmm. You move so little, so fast, so short that people can't tell you're moving. That's samadhi we're talking about, not complete blank. Okay? So you alive, you participate in life. Có nghĩa quý vị đồng trong cái không động, rất ngắn, thì mình tham dự vào cái cuộc sống, mình giữ cái định của mình. So you appear alive, you appear real, you appear integrated. Very brief moments. Got it?
Nghe hiểu không? Phần lớn tâm mình không có động, đều có những cái khoảng cách rất ngắn, nó động tí xíu, động hồi, động tí xíu nha, thành nó tí xíu nha. Phần còn lại nó không động. Tại người ta nhìn vào, ta tưởng mình động, thì ra mình không có động. Mình động nó lẹ quá đi, ta chụp mình không kịp, hiểu không? Chẳng như đang tôi nhích một cái như vậy, khi mà bác biết mà tôi nhích một cái như vậy là tôi xong rồi, tôi ngừng lại rồi. Bác phản ứng không kịp, hiểu chưa? Cái đó mới gọi là không động. Cái động trong không động là có nghĩa là như vậy đó. Nó nhích lẹ quá đi, đến cái chụp không kịp. Thế còn nếu như mà quý vị ngồi đây mà cứ rung cầm như vậy như vậy thì nó làm thịt mình rồi, đúng không? Nó chụp mình, nó phủ đầu mình rồi. You see, in the timeline you're not moving at all except for a very brief burst of movement. It's so fast, so instantaneous that people cannot react to it. They cannot catch you enough. So by the time, for example, you move your eye like this, people think you're moving. Actually, you stop moving already internally. Does it make sense? Yeah. So by moving, like if you're in a state where your sixth consciousness is not producing any thoughts, is that what you mean by not moving, by the mind not moving? Never mind. Okay. Give it more time. Cái đó tôi mới diễn tả một cái trình độ, cái định khác, rồi còn có định khác nữa. There's many more samadhis, and I'm only describing you a low form of samadhi that you can relate to. It's real to you. There's many more. Có nhiều cái trạng thái khác nữa mà tôi không diễn tả cái gì. Tôi mới diễn tả một cái trạng thái nó thấp mà cái vị thấy rồi nó thực sự nó có, chứ không phải là cái tầm bậy đâu. Okay. Đó là chết điếng, đâu phải là định nữa. She said, I have the experience where a soldier comes up to me with a bayonet and his gun, and then he sticks it to my throat, wants to cut my throat off. So at that time, when I don't move, he's at the samadhi. I said, no, you're frightened to death. You don't need samadhi for that. Lúc đó mà đâu cần định làm cái gì nữa, mình sợ chết điếng rồi. You're already frozen. There's no need to do anything. Sao Trang? Thầy, ví dụ như mình trong khi đi thiền hành nó ở một ví dụ của cái mà mình đợi trong định thầy. Nghĩa là mình cử động cái chân thôi, rất ngắn. Mình cứ nhấc lên xong mình thả, nhấc lên sang, nhấc lên lại. Một trạng thái rất là thấp. Cũng trong định được. I'm describing to you a state where you reach that state, then you understand a higher form of samadhi. Khi vì tới cái trạng thái đó rồi sẽ hiểu có trạng thái cao hơn nữa. You remember how precious it is. Phải nhớ như vậy, cái trạng thái rất là đặc biệt là phần lớn cái vị yên, chỉ vì động tí xíu. Không biết cái vị động, cái vị người ta tưởng cái vị động liên tiếp thì cứ động tí xíu chấm vậy. Có nó nghe hiểu không? Tâm mình chỉ động tí xíu thôi, xong mình ngừng lại, động ngừng. Mình có cái từ chủ độ như vậy, động thân ngừng, giống như giật vậy đó. Lẹ độ người ta thấy không kịp luôn nữa. Cái định mình như vậy đó. Cái đó là một cái loại định đó. Okay? Phải tới cái đó mới thấy được cái cao hơn. You have to reach that state before you can see a higher level. Yes. They say when you are in samadhi and you kind of like for 10 seconds or something
but then you still listen to the conversation around, and then when you come out of it, somehow the conversation is still going in your head, and kind of you are still connected. Mm-hmm. Is that possible? Yeah, it's possible. Yeah. Okay. In the sutra, I explained that when you enter samadhi, then you will unfold your wisdom. What kind of samadhi can I enter so that I can unfold my wisdom? That's a good question. I'm still trying to figure it out myself. Câu hỏi này hay, để thầy vẫn chưa nghĩ ra nữa, phải suy nghĩ tiếp. Okay, any next question? Có ai thắc mắc gì khác không? Yes, Randy, have you figured it out yet after 20 years? She says, you keep on teaching us about samadhi and promising us wisdom, some kind of wisdom will open up. Which kind of wisdom is that? And which samadhi are we talking about? I said, I still haven't figured it out yet. Have you? Me neither. So we safe. Như vậy mình còn an toàn. I don't need to lie to you. Tôi không cần phải bịp quý vị làm cái gì. Yes? Agree? Đồng ý không? Yes, Jimmy. You agree with that? I agree because it's too vague. It's too vague? It's meant to be vague. It's safer that way. You take too many chances, one of these days you fall, and boy, it's going to hurt. So what kind of samadhi, what kind of wisdom are we talking about? Check the sutras. What do I know? I'm a Pure Land guy. Tôi chỉ tu tịnh độ, tôi đâu biết gì về thiền đâu. Hả? Mình giả bộ thôi chứ họ khờ tới. He said, then you mean, what are you doing teaching Chan? I said, I'm just pretending. Ask Tex. Tex doesn't buy it. Ông đâu có tin đâu, ông đâu tới đâu. Tex says, Chan, I don't buy any of this. Hả? Ủa đâu phải tôi người duy nhất mở thiên thất. Ông này thầy ông này cũng mở thiên thất nữa. Còn đông hơn mình nữa mà. She said, you open the chanchi. She said, his teacher opened the chanchi too. They call it genchi, I think. What's seven in Chinese? Oh, in Japanese. Hội cố. Huh? Seven. What's seven for Chinese? For Japanese? Huh? Bảy tiếng Nhật là gọi là sao? Hả? Shichi? What is Chanchi what is Zenchi in Japanese? No? Okay. Question. So what is this samadhi? What is this wisdom? Boy, you can lie for so long. Mình nói láo hoài, cuối cùng mình bị bắt chẹt. Đó, cô mặt mình cô nhăn mặt như người makes his face. She says, you beat around the bush and you buy time for yourself. Of course I do. Some questions are harder than others. Có nhiều câu hỏi nó khó hơn những câu hỏi khác. She has no faith whatsoever. Cái bà này không tin tôi tí nào. Tội dễ sợ. I'm having too much fun. I know. No, it's not vague. It's a very dangerous question. That's why I don't dare answer it directly. Câu hỏi. Pretend to individually
No. It's not. So only one samadhi is the one wisdom. She asked, the question is very good. It's just at the wrong timing. That's all. I don't feel like talking anymore today. I ate too much today. Bữa nay cho ăn bánh nhiều quá, nó ngọt nhiều quá. I have too much sweet. I can't think anymore. Cannot enter samadhi. Ngày hôm nay cho ăn ngon quá, thành ra mình nhập định không được nữa. No samadhi, no wisdom. Thầy nó trả lời không có định, thành không có huệ nào hết á. Thầy chịu, thầy trả lời không được nữa. Hả? Ngày bữa nay có bánh ngọt. Tuần trước đâu có ăn bánh ngọt đâu. Last week I didn't eat any sweets. Oh, we're safe. Okay. Samadhi and wisdom. That's a good question. Câu hỏi này đúng. Let me see if I can lie my way out of it. Để tôi bịp quý vị được không? Cô nghĩ sao? I said, let me see if I can lie my way out of this. I said, what do you think? He said, they asked you. Why are you asking me? I said, well, I need help. Tôi cần cô giúp thầy một tí mà không khó làm dễ thầy nữa. Nhưng nhỏ kia nó thầy trả lời đi. Okay. This is important. Samadhi is the key to wisdom. Cái định đó, trong cái đại thừa mình nhấn mạnh cái chữ định. Cái tu bên đại thừa mình là phải phát triển cái định. Bởi vì hồi sáng mình ví dụ thằng nhỏ đó ngồi đau chân nó phát triển cái định như vậy đó. Nó không chịu ngồi đau chân, nó không phát triển được cái định. Nó ngồi nó cần khổ chừng nào nó phát triển nó lẹ chừng đấy. So that's why this morning I try to calm that Mikado guy, that kid, into crossing his legs and doing leg spades, because if he does it the way we train it, he develops samadhi powder a lot quicker. So samadhi is the bottom line for Mahayana cultivation. Thành ra cái bên cái đại thừa, pháp đại thừa mình đó, như ngài Tuyên Hóa ngài dạy, cách ngài dạy đó, ngài nhấn mạnh cái phát triển cái định lực. That's why I have all riff laughs like Randy and Ngộ Diễn who never learned how to develop the samadhi power. That's why the DRB rejected them. There's a reject rate. Thành ra quả ngân với là cái ông nha sĩ này là phải bỏ cái chạy bên kia qua bên này, tại vì bên kia nó chê tụi này nó không có định lực gì hết. Thành phải qua bên này mà học. Ở bên kia phải có định lực ở mới lâu được, mới học được cái tinh hoa của bên kia. So you want to learn the Mahayana, penetrate Mahayana, you need to develop samadhi power. Because otherwise, all you are just a dictionary. You don't understand the depth of Mahayana. Nếu cái việc không có định lực không thể nào hiểu được cái chiều sâu nữa. Đúng không? Chẳng hạn như quả ngân nó qua đây, nó có tí định lực hơn lúc trước, bây giờ nó hiểu nhiều sâu hơn tí xíu. So for example, I asked Randy and Ngộ Diễn, who've been practicing under Master Shenhua for a long, long time. Now they have samadhi power. They understand a little bit deeper than before. Am I correct, Randy? There's a little bit more depth than before. A little bit? Come on. Ungrateful people. Đúng không? Có cái chiều sâu ở trọng. Bởi như mình thấy cái trước mình chưa thấy được. It means that samadhi power meaning you go behind the wall. You can see behind the wall. You cannot see before. Cái định lực có nghĩa là mình đi ra, mình xuyên qua được thủng cái tường, mình thấy được bên kia được. Không có cái định lực mình qua mình thấy bên kia không được. Without the samadhi power, you cannot penetrate the fog in your mind, of your mind. Tâm mình nó có một cái tường, có một cái màn mà nó che, nó cho mình thấy. Mình phải phát triển cái định lực, mình phải soi qua được cái màn là được, chọc thủng qua cái màn là được. Ok? Đó là cái định lực. Ok? Thành ra
So that's samadhi power. With samadhi, you're able, what the Chinese said, illuminate. Người Trung Hoa nó có cái câu là soi sáng. Okay? So basically, your samadhi power is like a bright light that shines upon something. You say, okay, let me think about this. Những quý vị, cái óc quý vị nó có định lực. Quý vị nói là để tôi suy nghĩ về cái chuyện này. Là mình nói các quý vị đang dùng cái trí lực quý vị mà soi sáng một cái vấn đề. That's why I call trao. Cái tàu gọi là chiếu. Thành cái bên Việt Nam đại thừa mà có những dùng chữ chiếu nhiều lắm. Như thầy minh chiếu, rồi chiếu ngũ uẩn. For example, the Heart Sutra says, illuminate the five skandhas. Illumination is the process. Thành trong cái tâm kinh có gọi là Quán Tự Tại Bồ Tát hành thâm bát nhã ba la mật đa chiếu. Cái chữ chiếu đó rất quan trọng. Tại mình có định lực mới chiếu được. So the more samadhi you have, the brighter your mind's light is. Thì càng ngày cái vị định lực càng ngày càng cao thì cái sức sáng của cái trí huệ quý vị càng ngày nó càng mạnh. You can see clear. Tự động mình sẽ thấy rõ hơn. Cái đó là cái huệ đó. That is your wisdom right there. Okay? Is it clear? Nghe rõ ràng không? Mình sẽ thấy rõ hơn. Tức là mới cái huệ. Đấy cái là huệ gì? Tức là càng ngày mình phải càng tu mà càng nuôi cái định lực của mình, càng ngày nó càng mạnh đó. Thì mình càng ngày mình càng thấy nhiều hơn. Hiểu chưa? Tự động. Nếu quý vị định lực càng ngày càng cao thì càng thấy rõ hơn. Đó tự động. So naturally what happens is all you have to do is harness your samadhi power. Naturally you see clearer. Don't have to do anything. Không cần làm gì hết đó. Tự động mình sẽ như vậy. Tự động mình sẽ có huệ. In other words, you naturally become wiser. Yes. So the key is the wisdom. The wisdom light. So what is illumination? That's what it's doing to me every weekend for 4 hours a day, 3 hours a day, 2.5 hours a day. Chiếu nữa, ngày nào tôi cũng bị chiếu nữa. That's what Danny does to me all the time. Bị chiếu. You see the analogy? Say nó bị chiếu không? Nó chiếu từ đầu chí cuối. It illuminates me from beginning to end. What happens when I shut it off? What if we have a power outage? What happens? Không có chiếu nữa. Thì chuyện gì xảy ra? Không thấy được. Right? If you have a power outage, the power goes out. What happens? Light shuts off. Can't see anymore. So therefore, you must sustain your illumination before you can see. Thành mình phải chiếu cho lâu mình mới thấy được, đúng không? Chấp như vậy sao mà thấy được? Giống chấp như cô Như Hương này. Như Hương là chỉ chấp chơi thôi. See, Như Hương, she does this. She flashes. She's a flasher. Tội cô nữa, chọc cô nghĩ flasher gì luôn. She doesn't even know what a flasher is. It's for a woman. Okay? She knows everything. So you flash like this, you cannot see. There's not enough light. Nếu quý vị cái chớp hoài, cái tâm quý vị nó động á. When you're flashing like this, means your mind is moving constantly. When you don't move, you're illuminating. You're extremely dangerous. Jimmy, do you get it? If you flash, your mind is moving. The light is not steady. You cannot see clearly. If your mind is in samadhi, like this light here, I cannot run away from it. So you don't need to do anything. You only need to maintain your samadhi, just sustain it, you see a lot clearer. Thành quý vị không cần làm gì hết đó, chỉ cần giữ cái định mình thôi, sẽ thấy rõ hơn. Nó tự động. Okay?
Nó nguy hiểm lắm, tại vì như vậy nè, lúc đó ông thầy nó láo, nó lồ đó, nó lòi đuôi vịt ra hết, lòi đuôi chuột ra hết. Ông thầy ông bịp cái này, ông nói này nói nọ tùm lum la là mình thấy nó lủng củng tùm lum la, không có chỗ nào nó đúng, chỗ nào nó sai, rồi mình thấy cái sự thật của lời nói ông thầy luôn nè. Thành ra cái người thầy mà dạy đó, người thầy mà dạy tầm bậy, họ không dạy cái việc cái định đâu. Tại họ cái định nó lồ cái giả tướng của ông thầy hết. So in other words, the deviant teachers do not want to teach you samadhi power. Because with samadhi power, you're able to see your teacher's falseness. It reveals your teacher's falseness. Cái tòa thầy mà tầm bậy nó không dạy cái việc định lực đâu. Bị lộ ra, cái bị chiếu hoài, trước sau bị lộ thôi. Có chứ, có nhiều lắm. Cái tụi ta mà ngoài đạo nó đâu có dạy cái việc định lực đâu. Nó dạy sơ sơ. Rồi đó nó dạy điểm đó là biểu diễn thôi, nó có lè thôi. Chứ còn dạy tới trình độ tụi nó phải giấu, nó phải dìm quý vị. Bởi vì mấy ông thầy ba chích chè nói là thầy tôi là nổi tiếng là nọ, chứ đâu toàn nói đó là tài ba của ông thầy mình không, còn mình không có gì hết đó. Cái thật sự của cái công việc của người thầy là phát triển trong đại thừa, phát triển cái định lực quý vị, để quý vị phải tự hiểu lấy, chứ không phải dạy quý vị được. What happens in Mahayana is that the true Mahayana teacher is the one who help you develop your samadhi power, so that you can verify it for yourself. They don't need to prove it to you. Ông thầy không cần phải chứng minh gì cho quý vị hết. Ông thầy chỉ đường quý vị để quý vị tự động ra từ xác nhận là con đường đó nó đúng hoặc là nó sai. You verify it yourself. No one can verify it for you. You don't need Moody's and Poor's. Okay? Quý vị không cần phải nhà băng để mà xác nhận là cái này tốt, cái này sai. Quý vị phải tự xác nhận đấy. Cái đó mới gọi là cái huệ. That is wisdom. Vậy là phải cái vô tri trí đó mà thầy. Vô tri trí đó tự động mình hiểu là không chỉ ở trong mình tự động mình hiểu. Có một phần như vậy. Okay, anything else? Good question. Yes. Câu hỏi khác. Đừng hóc búa nha. Trong tương lai là thầy hết chuyện bịa là thầy buồn lắm. Don't ask me tough questions like that anymore, because I'm running out of lies to tell you. Thấy không? Cô Như Hương thất vọng dễ sợ. Thầy bị lòi đuôi chuột ra, thầy nó láo không à? Con đâu có nói là nó láo đâu. Ok, rồi sao? Sao Như? Đừng có chánh định của ta đừng làm sao để mình biết mình đang vào chánh định, và làm sao mình biết là mình đang ở ta đừng. Và khi chánh định thì dịch đến chánh về, và khi ta định thì dịch đến ta về, thì làm sao chúng con có thể biết rằng mình đang rơi vào chánh định hoặc là mình đang rơi vào ta đừng. How do you know the proper versus deviant samadhi? When you are in a deviant, you are in a proper samadhi, no improper thought will arises. Khi cái vị mà trong cái chánh định không có cái tư tưởng tà nó khởi lên được. So in other words, if you are in samadhi and you have these deviant thoughts that arise, that's not proper samadhi. Thành quý vị đang trong định mà có một cái tư tưởng tà nó nổi lên đó, thì cái định đó không phải là định, cái là chánh định. Nó rõ ràng như vậy đó. Ok. Thì nếu cô không nhận được tà với chính thì cô phải trở lại đi học mà mẫu giáo, chứ làm sao mà tôi biết được. She said, how do I know this thought is proper or improper? I said, if you can't even tell a proper thought from an improper thought, you need to go to back the kindergarten of Mahayana. I can't teach you. Trình độ tôi là tiểu học chứ không phải là mẫu giáo. My level is elementary, it's not kindergarten.
Không thì cái đó cái loại định khác nhau, không phải nhiều loại định khác nhau. Nó có nói cô nghe, có khoảng chừng 1 tỷ 997 triệu na do tha bất khả thuyết a tăng kỳ định, nhớ không? Ok rồi, ok. Ngay do tha đếm cũng nổi nữa. Ok. Ai thắc mắc gì khác? Anyone else? Mình cũng có nữa, đâu có. Có chứ, có loại gì có như là định. Người mấy tuổi A La Hán nó đóng 6 căn đều. Sơ quả nó đóng 6 căn rồi. Đóng lên, thấy không? Nó không biết lạnh, nó không biết đói, nó không biết lạnh, biết đói, nó không biết gì hết đó. Dễ lắm, là định nó thấp lắm. Không thì cái muốn đóng cái 6 căn nó dễ, nó có gì đâu. 6 căn đóng nó đâu khó vậy, trình độ rất là thấp. Cái đó là mấy cái lời định đấy, còn họ tới cái huệ luôn, mở họ 6 căn nó mở ra họ không bị ảnh hưởng gì hết đó. Hoàn toàn không ảnh hưởng gì hết. Cái là huệ đến độ như vậy luôn nè. Có bây giờ tại vì mà có những cái vấn đề mà trong cái lý thuyết mà không có nói ra trong giảng trong sách, tại quý vị đọc trong sách, tại vì bởi mấy ông thầy mà giảng thiền không dám đụng mấy cái chuyện vì vậy, tại phải tới tu đó mới thấy được, chứ còn nói không phải để mà nói, đâu có nói được. Quý vị mà chưa tu tới cái trình độ đó đâu có thể diễn tả nói tầm bậy tầm bạ được. Thành mấy người mà chưa tu tới chỗ nói nó lòi tùm lum la. Thành ra cái Phật giáo mình dễ sợ lắm. Cho nó nói. Chỉ cái người mà cứ lo tu thiền định ra, có định một cái nhìn thấy nó thật, nó lụng cục tùm lum la hết. Tại quý vị tự thấy đó, chứ không cần phải nói. Cái Phật giáo mình dễ sợ lắm, quý vị phải tự xác nhận đấy. Có là cái nguy hiểm nhất. Biệt cũng được, không thể nào biệt có nó được hết. Tại nó bị chói hoài, cái bị chiếu hoài, cuối cùng nó bị lòi đó. Mahayana is very very demanding, very tough. If Mahayana purport is to help you develop samadhi power, it's like having 17 bright lights shining on you every single weekend for 2.5 hours. Try to hide from that. Cứ tưởng tượng cứ mỗi tuần tới ngồi được 17 cái đèn pha nó rọi vào, nó nhìn mình, nó chiếu từ đầu tới cuối. Coi từ bên chạy đâu được. That's why it's okay. It's okay to go and lie to fool around with people who don't have the kung fu, and you don't proclaim to teach them kung fu. Mahayana is different. Master Shen Hua, as far as I'm concerned, he teaches kung fu. He's not going to waste your life. He's not going to waste your time. If these two people did not believe in his dharma, they wouldn't be here. Because his dharma is about developing your samadhi power. Tại vì hai cái đời quả này họ tới với mình, tại vì họ tin cái pháp Ngài Tiến Hóa, họ tin vào cái sự quan trọng của cái phát triển của định lực, họ mới tới đây được. Cách duy nhất mà hiểu là phải mở cái định lực mới hiểu được. Mình phải cứ chiếu hoài, tự động mình sẽ thấy. Bác đồng ý không? Không cần làm gì hết, cứ chiếu thôi, cứ chiếu hoài, từ từ không cách nào nó chạy đâu được hết. Từ từ nó thấy rõ đấy, phải lộ đấy. Mà cái đèn nó càng ngày nó càng sáng, thì càng ngày mình càng khó trốn đó. Thành cái tuổi mà cái người thầy mà đàng hoàng không có sợ quý vị mở cái định lực ra, không sợ quý vị phát triển định lực.
Người thầy mà không đàng hoàng mới sợ, không dám dạy cái vị để mở định lực, dạy cái này xong chạy quanh hoài, không dám. Trốn không được. So that's why the illumination part of Mahayana is very important. The Mahayana, the true good knowing advisors in Mahayana are not afraid to help you develop samadhi power. And they were not afraid to tell, they want to tell you flat out that you need to develop samadhi power because you don't understand what I'm talking about. Cái người thầy muốn đến Đại Thừa, muốn cái gì mở cái định lực, tại vì quý vị mới hiểu được cái lời giảng của bài giảng của người thầy. Quý vị chưa đủ định lực, chưa hiểu nổi, chiếu chưa đủ sáng, thành phải mở cái định lực ra mới hiểu được. Ok? Còn cái người thầy mà không phải giảng pháp Đại Thừa đó, không muốn quý vị mở cái định lực ra, sợ bị lòi, bị lộ cái sơ khuyết của mình. Ông thầy mà như vậy là xấu bụng. Đâu phải xấu bụng, sức người ta chừng đó thôi, đừng nói xấu người ta. Sức người ta chừng đó thôi, sao mà trách người ta được. Bởi vậy tôi phục Ngài Tiến Hóa cho đó. Ngài Tiến Hóa nó vô tận, Ngài Tiến Hóa không sợ ai phát triển định lực hết, hoàn toàn không có sợ vậy. Chứ còn những người thầy khác là cứ dìm chúng nó hoài. Dạng như không muốn cho nhập thất lâu quá, tại sợ nhập thất lâu quá thì cái vị mở cái có định lực ra nó phiền lắm. Hoặc là đọc sách nhiều quá cũng không tốt nữa. Học đọc sách mấy ông thầy khác cũng không tốt nữa. Đọc sách ông Tiến Hóa nhiều quá cũng không tốt nữa. Tại vì ông nói nhiều cái mà mình không dám nói. Ok? Họ phải chặn lại, họ rào cái vị lại để cái vị không thoát ra được cái vòng mà không thấy được ánh sáng. Còn ông Tiến Hóa, Ngài Tiến Hóa thả tung cái vị đó, đi đâu đi, đọc gì đọc, mới đáng sợ. Tu bao nhiêu tu, thành Phật càng sớm càng tốt, để thấy được cái sự thật. Yes. So, is there any kind of wisdom, or is that divine wisdom, or is that just Yes, a divine wisdom that will interpret the way the truth in a deviant way. So it's still For example, the worldly philosophy is deviant because they're erroneous. They build their logic, their reasoning upon false information, false premises. It's deviant knowledge. I don't mind telling you that because I don't think much of the world philosophers. They're a bunch of idiots. They're so confused. It's hopeless for them. Especially modern day philosophers. They're so confused. They're so far away from the truth. They build these mental constructs, these theories based on nothing. And they build upon those things. There's no foundation of truth, a single iota of truth in their foundations. Especially the modern day philosophers. They use the latest fantasy for a foundation to build on the further fantasy. Yeah, it's nonsense. that kind of thing are not built on samadhi. No, they're not. They're built on your false thinking. You think that you make a claim that no one can claim otherwise, and you take it to be an axiom of truth. That's what philosophers nowadays do. And let me remind you, everything in Buddhism has been verified by all those who studied, who cultivated, developed their samadhi power, and verified for themselves. That's why for thousands of years, for billions of worlds, Buddhism has never changed. There's never version 1, version 2. It's always the same version, version 1. Thành quý vị phải nhớ như vậy, cái Đại Thừa mình đặc biệt lắm. Nó từ bao nhiêu ngàn năm, từ bao nhiêu triệu kiếp rồi, bao nhiêu tỷ cái thế giới rồi. Cái Đại Thừa mình dạy nó giống nhau, nó hoàn toàn không đổi hết. Nó không đổi tí nào hết đó. It has never changed since ancient times, since modern day times. In the future, it will never change again.
There's only one truth. Tại có một cái sự thật thôi. Okay? Mà cái sự thật đó nó được chứng minh bằng. Did I say in Vietnamese or English? Huh? English only? Okay. Not yet in English? Not yet in Vietnamese. Let me say it. Cái sự thật mà trong Đại Thừa mà dạy cái gì đó là nó không thay đổi qua với thời gian, với không gian. Bất cứ chỗ nào cũng dạy như vậy thôi. Mà sự thật như vậy nữa này, nó dễ sợ lắm. Dạy quý vị để quý vị từ tu, từ thấy, từ chứng và từ tin. Thành ra không cần đổi cái gì hết. Những người mở trí huệ ra rồi, người ta thấy được sự thật như vậy, ta không cần đổi một cái gì hết. Cái sự thật nó dễ sợ như vậy đó. Nó kinh hoàng. Không phải như thời buổi nay là nhiều khi theo thời đại mình phải giảng là phải trọng nam thân gì đó, khinh nữ, rồi thời đại sau là khinh nam trọng nữ này nọ, không có đâu. Hoàn toàn không đổi gì hết. Tại vì những cái người nữ, người nam mà tu ra đều thấy như vậy hết. Với con nô tỳ của Di Ma Cật đó cũng thấy như vậy. A La Hán cũng thấy như vậy. Thành cái sự thật của Phật giáo nó dễ sợ lắm. Quý vị sẽ tự thấy cái đó là sự thật hết. Không thôi là tôi đọa địa ngục. If what I'm teaching you is false, I will fall to the hell. Never mind about the Pure Land. Then my master also falls to the hell as well. That's why I'm not worried. Tôi không sợ gì hết. I'm in good company. It's not. It doesn't depend how much money you give. It doesn't depend how much money you make. How much money you make out of it. It's what you verify for yourself. Ultimately. Whether this lifetime, if it's not this lifetime, the next lifetime. Or the next, or the next, or the next. Nó hay vậy đó. Không cần cái gì cúng bao nhiêu tiền, không cần cái gì giỏi bao nhiêu, già bao nhiêu, trẻ bao nhiêu, đẹp bao nhiêu, xấu bao nhiêu, không quan trọng. Cái vị học những cái sự thật này, cái vị từ từ sẽ thấy đó là sự thật mà nó không bao nhiêu thay đổi hết. Kiếp này thấy không kịp, kiếp sau sẽ thấy. Không có thay đổi vậy. Thấy cả hai luôn nữa. Thấy tâm rồi xong mình làm CD, mình cho người ta coi. Phải có tâm, phải có mắt, chứ sao tâm không có mắt thì người ta mù hết hả? Mình thấy giới có mắt mà sao mình cho người ta thấy, tội nghiệp người ta nhé. Đằng sau khi mà sư cô mà thấy cái thứ rồi, sư cô làm mở cine ta coi. Tôi đầu tư vào cine của cô. Cô này không ham kinh doanh xí nghiệp vậy, tôi đầu cô này quá. Cô này chán dễ sợ luôn. Cô chỉ lo vãng sanh, cô không lo chuyện làm quản trị xí nghiệp gì hết. Ok. Mình Bồ Tát đạo nó phải mệt chứ đâu có sung sướng nữa có. Bồ Tát đạo mà sung sướng đâu phải là Bồ Tát đạo. Nên người ta đời làm theo không theo cái ý của mình. Mình xin em mình cái bắt họ ăn chay, chứ không cho ăn hot dogs. Nói gì tôi nói cũng được, cô này có một cái suy nghĩ hoài. Tôi rầu cổ dễ sợ. The more she talks, the more I talk. And she's trying to understand where I'm coming from. I'm coming from everywhere. Chỗ nào tôi cũng tới hết á. Chỗ nào tôi cũng đi hết á. Đừng có suy nghĩ, đừng có đòi hiểu. Mình chỉ nói thôi. Nói xong mình xóa. You see, I talk and I like on the sand, on the beach. I talk and I erase. Then next weekend is a different life. Thành tôi nói xong tôi xóa như trên cát vậy đó. Trong tuần sau tôi mới có chuyện khác tôi mới nói. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không?
Cái định lực mà nó do cho phép mình nó chiếu. Okay, anything else? So this is the distinguishing characteristics again. Thành quý vị nhìn cái pháp đại thừa tu nó rất là giản dị. Phát triển định lực, you need to develop samadhi power. Because that's the only way for you to understand. Cái đó là cách duy nhất mà quý vị có thể hiểu được. Okay? Okay, we stop here then. Dừng lại đây. May these merits and virtues adorn the